Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào. Ngay tận thế trong trường học sắp bắt đầu, tiếng trống trường chưa vang lên nhưng sắp phải nổi lên vì zombie sắp ập đến. Chỉ còn tiếng thở dốc, tiếng gào rú và mùi mứu tươi vương trên nền gạch. Chúng tôi đã từng nghĩ tiết học giải thích là mệt nhất, nhưng không đến tiết sinh tồn mới là thứ đáng sợ. Hành lang trường giờ là chiến tuyến. Các em lập tức quay về ký túc xá. Không được ồn ào, không được chen lấn. Ở trong ký túc xá chờ nhà trường sắp xếp. Nhà xe biến thành kho vũ khí tạo. Sao vậy cô? Có phải động đất không? Anh Khôn ngồi bên cửa sổ, nhíu mày nhìn chằm chằm ra ngoài. Trường học đến giờ đây là căn cứ cuối cùng. Trên con phố xa xa, vài người đi đường loạng choạng chạy trốn. Có người ôm lấy cổ, có người dính đầy mứu sẫm màu. Xa hơn nữa là một chiếc xe buýt bị lật nghiêng bên đường. Từ cửa kính xe vươn ra những cánh tay đang cua quào trong không khí. Không phải động đất, là có chuyện lớn rồi. Gì cơ? Ha ha ha, để tớ xuống xem thử. Tiểu Xảo, đừng manh động. Cô ơi, có chuyện gì không? Không sai. Cô nhận được tin gì mà vội vàng vậy? Vừa rồi trong nhóm giáo viên có gửi thông báo, nói là bên ngoài trường có bạo loạn, bảo học sinh lập tức quay về ký túc xá ở yên. Không hay rồi, mạng di động mất tín hiệu rồi. Các em hãy trật tự quay lại ký túc xá và ở yên. Bố tớ từng nói, trường hợp hỗn loạn quy mô lớn thế này có thể là do ông nhiễm sinh học. Ha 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 ha. Không lẽ là zombie vây quanh? Vậy thì tớ phải làm anh hùng rồi. Nói gì đó, tớ vừa nhìn thấy ngoài cửa sổ, có khả năng là sinh vật rất kỳ quái. Chúng ta phải chuẩn bị cho tình huống tồi tệ nhất. Tiểu Hắc, cậu và Tiểu Trí đến phòng y tế lấy vật tư y tế. Tớ đến siêu thị mua nhu yếu phẩm. Sau đó chúng ta gặp lại ở điểm tập hợp cuối. Học sinh không hề trật tự quay lại ký túc. Trong hành lang có người hạ hê, có người hét toáng, có người khóc lóc. Cảnh tượng hỗn loạn. Hai người đến siêu thị thì thấy đã đông nghẹt người. Đám đông chen kín trước cửa siêu thị. Thậm chí trật tự bắt đầu dần mất kiểm soát. Tiểu Xảo, trước đây cậu từng khoe chiếc xe tải cũ dùng để treo tường vào mạng nhà trường. Còn nhớ nó ở đâu không? Tất nhiên là nhớ. Tớ lần nào đi quán net cũng nhờ nó treo tường, đi theo tớ. Hai người đến con hẻm sau trường. Một chiếc xe van màu bạc đỗ cạnh bức tường. Qua cửa kính xe nhìn thấy bên trong chất đầy hàng hóa từ siêu thị. Chính là chiếc này, đập vỡ kính luôn đi. Ha ha ha. Ồ, Tiểu Xảo giỏi thật đấy. Hai người chất đầy vật tư chính vào trong xe, rồi vội vàng rời đi. Hai người trở về trước cửa ký túc xá, phát hiện có khá nhiều người tụ tập. Có chuyện gì vậy Khôn ca? Tranh thủ cất đồ cho nhanh. Chúng ta còn có thể đi thêm vài chuyến nữa. Nếu người quá đông thì rất dễ bị phát hiện. Nếu thật sự xảy ra sự cố ngoài tầm kiểm soát thì chắc chắn chúng ta sẽ bị chú ý. Mình trèo qua cửa sổ mà vào. Thì ra là vậy, vẫn là Khôn ca anh chu đáo thật. May mà phòng ký túc của bọn họ ở tầng 2. Hàng ngày đều phải mở cửa sổ thông gió. Theo ông dẫn khí có thể dễ dàng trèo vào trong. Khi họ chuẩn bị đi lấy chuyến thứ 2, đồng tử anh không có rút. Đi nhanh đi Khôn ca, tranh thủ lúc chưa ai phát hiện chúng ta mau lên. Không được, hết cơ hội rồi. Tiểu Xảo nhìn ra ngoài cửa sổ, toát mồ hôi lạnh khắp người. Hy vọng hai thằng nhóc đó không sao. Dù có 10 cậu cũng không bằng trí thông minh của tụi nó. Chắc chắn tụi nó sẽ ổn thôi. Hey hi Khôn ca, anh nói thế là coi thường em rồi đấy. Cùng lúc đó, hai người đến phòng y tế, nhưng phát hiện cửa phòng đã bị khóa chặt. Có ai trong đó không? Hình như bên trong không có ai, làm sao giờ? Tiểu Trí ngẩng đầu nhìn cửa sổ phía trên cửa. Trong lòng đã có tính toán. Tiểu Hắc, cậu nhẹ cân, dẫm lên vai tớ, trèo qua cửa sổ vào trong. Được, để tớ thử xem. Sau khi hai người vào được trong, lập tức chất đầy ba lô nhanh nhất có thể. Xong rồi, giờ chúng ta làm gì? Quay lại ký túc xá luôn hay ghé siêu thị lấy thêm vật tư? Tiểu Trí thò đầu nhìn ra cửa sổ. Nhìn thấy cổng trường hỗn loạn vô cùng. Có rất nhiều người qua đường, bắt đầu xô đầy cổng chống nổ của trường. Phía sau họ là một nhóm người chạy với dáng vẻ kỳ dị, vừa chạy vừa hét gào dữ dội. Không biết đám đó còn được gọi là con người không nữa. Chắc đám quái vật đó chẳng phải người đâu. Nhìn cứ như trong phim kinh dị lũ zombie ấy, bọn đó chắc chắn không phải người. Cử chỉ và hành động rất giống zombie. Không ngờ tình hình lại nghiêm trọng đến vậy. Hy vọng anh Khôn và mọi người đã về được ký túc xá. Chúng ta cũng mau đi thôi. Hai người vừa bước ra khỏi khu giảng viên, liền nhìn thấy cảnh tượng kinh hoàng trước cổng trường.
Tiểu Hắc sợ đến mức đứng đơ tại chỗ. Tiểu Chỉ nắm chặt cổ tay cậu ấy rồi kéo chạy về ký túc. Tiểu Hắc cũng bị kéo về hiện thực. Ai ngoài cửa đấy? Báo tên cho Ra đây biết. Khôn ca, 15, không có gì, mau mở cửa. Là Sambi thật. May mà chạy kịp. Vừa rời khỏi khu giảng viên là thấy chúng xông vào trường. Kinh khủng quá. Tiểu Chí đang suy nghĩ điều gì đó. Vì đứng quá xa nên không thấy rõ chúng nhận biết mục tiêu ra sao. Nhưng khi nhìn thấy người, hành động của chúng trở nên cực nhanh. Nếu bị chúng nhắm trúng thì chắc khó thoát được. Sau khi trấn tĩnh lại, mọi người bắt đầu kiểm kê vật tư. Một chiếc radio, 2 chiếc đèn pin, nhíp kéo, gạc, băng vải, 2 chai oxy già, thuốc kháng viêm, thuốc giảm đau, cồn ớt và viên vitamin tổng hợp. Chúng tôi mang về 6 thùng nước suối và 2 túi lớn đồ ăn. Chừng đó đủ để chúng ta cầm cự một thời gian. Hai cậu đúng là siêu nhân. Haha, tất nhiên rồi. Không thấy thân hình như tượng thần Hy Lạp. Quả ra tôi đây à? Khôn ca, cái radio tôi vừa thử điều chỉnh, không bắt được bất kỳ tín hiệu nào. Chắc hệ thống vô tuyến đã sập hoàn toàn rồi. Xem ra hệ thống điện cũng đã hoàn toàn tê liệt. Phải kiểm tra xem nước có bị cắt chưa. Đến xô thứ 4 thì nước ngừng chảy. Chúng ta phải tiết kiệm đấy. Xem tình hình này, có lẽ đúng là sinh vật ống nhiễm mà Tiểu Chí nói đến. Những người bị lây nhiễm đó có thể chính là zombie trong nghĩa đen. Còn cụ thể loại virus sinh học này lây lan ra sao, chúng ta vẫn chưa rõ. Để đảm bảo an toàn, trong thời gian này không được uống nước máy. Chỉ dùng nước đó để xả toilet thôi. Điều này khiến tôi nhớ lại hồi nhỏ từng xem một bộ anime tên là Sư Huynh. Giờ tôi vừa sợ vừa thấy kích thích. Dù học hành không giỏi, nhưng trong tận thế này chắc chắn tôi sẽ có đất dụng võ. Tiểu Xảo lại bắt đầu khoe mấy múi cơ bắp của cậu ta. Mọi người đều cạn lời, đưa tay che mắt lại. Cùng lúc đó, ngoài cửa vang lên tiếng kêu cứu và gào thét thảm thiết. Mọi người nhìn nhau không nói nên lời. Xem ra bọn zombie đã vào đến khu ký túc xá. Tôi quan sát từ cửa sổ lớp học, phát hiện mấy zombie hành sáu kỳ quái đó. Trên người hầu như đều có vết thương. Sơ bộ phán đoán, loại virus sinh học này có thể lây qua đường máu. Vì vậy chúng ta tuyệt đối phải tránh để vết thương hở tiếp xúc với không khí. Giờ chúng ta nên tạm thời ngừng mọi hoạt động bên ngoài. Bên ngoài giờ quá hỗn loạn. Bố tôi từng nói với tôi rằng trong chiến tranh, điều đáng sợ nhất không phải là kẻ địch có vũ trang, mà là dân thường. Bởi khi thấy dân thường, ta sẽ vô thức buông lỏng cảnh giác. Nếu lúc đó họ rút vũ khí, thì lính sẽ rơi vào cảnh không thể cứu vãn. Vì vậy giờ đây ta không chỉ cảnh giác với zombie, mà còn phải cảnh giác với cả người lạ. Mọi người đều gật đầu, rất đồng tình với quan điểm của Tiểu Chí. Nếu tiết kiệm một chút, lượng thức ăn và nước này đủ để chúng ta sống trong ký túc khoảng 2 tuần. Chúng ta còn có cả vitamin tổng hợp. Dù không có rau của tươi, cũng không lo thiếu vitamin dẫn đến bệnh tật. Trong giai đoạn này, dù thế nào cũng không được mở cửa ký túc. Dù có người cầu cứu cũng không được. Khôn ca, làm thế này có phải hơi tàn nhẫn quá không? Đúng vậy, dù sao họ cũng là bạn học. Thứ nhất, chúng ta không chủ động hại ai. Thứ hai, nếu vì cứu người khác mà khiến tất cả chúng ta rơi vào nguy hiểm, lúc ấy không cứu được ai, ngược lại còn mất cả mạng. Giờ nghĩ lại xem kiểu cứu giúp đó có còn ý nghĩa gì không? Nghe xong lời của anh Khôn, Tiểu Hắc và Tiểu Xảo cúi gằm đầu, không dám nói gì. Lương thiện là đúng, nhưng phải lương thiện đúng lúc đúng chỗ. Trong thời khắc nguy cấp này, lương thiện mù quáng chỉ khiến bản thân gặp nguy hiểm. Ở đây có quy tắc sinh tồn, người quân tử không cứu chúng ta nên kiên nhẫn chờ đợi một thời gian. Đợi khi tình hình ngoài kia dịu lại, chúng ta sẽ ra ngoài tìm kiếm cứu viện. Đúng thế, ở lại ký túc chỉ là kế hoạch ngắn hạn của chúng ta. Dù sao thức ăn và tài nguyên cũng có hạn, không thể trông chờ vào phép màu. Chúng ta nên chủ động tìm đường sống. Cuối cùng vẫn phải ra ngoài thôi. Tiểu Xảo, mấy thiết bị tập gym đó cũng có thể dùng làm vũ khí phòng thân. Chuẩn không cần chỉnh, cái tạ 100 kg của tôi không phải đồ trang trí đâu. Miếng bánh mì này sẽ là bữa trưa và bữa tối của chúng ta hôm nay. Lát nữa ăn xong, để tránh tiêu hao thể lực không cần thiết, tất cả chúng ta đều nằm nghỉ trên giường. Mọi người nhận lấy bánh mì và bắt đầu ăn. Ai nấy hầu như chỉ ăn một nửa rồi leo lên giường, giữ lại nửa còn lại để làm bữa tối. Mọi người nằm trên giường, lắng nghe tiếng ồn ào bên ngoài, ai nấy đều trầm ngâm suy nghĩ. Chẳng bao lâu có tiếng đập cửa vang lên.
Mở cửa mau, cứu tôi. Chưa kịp ai phản ứng lại, đã nghe thấy một tiếng hét thảm cực lớn. Sau đó là tiếng quần áo bị cào xé. Rồi hoàn toàn yên lặng. Tiểu Hắc và Tiểu Xảo mặt tái nhợt. Anh Khôn và Tiểu Trí cũng nhắm mắt trầm tư. Vì họ biết rằng một mạng người sống sờ sờ vừa kết thúc ngay trước cửa phòng họ. Bóng đêm buông xuống, ánh trăng chậm rãi chiếu vào ký túc. Bên ngoài cũng dần trở nên yên tĩnh, chỉ còn nghe loáng thoáng tiếng bước chân mơ hồ. Cao ngủ rồi à? Chưa, tôi vẫn tỉnh táo lắm. Không tài nào ngủ được. Hay nói đúng hơn là không dám ngủ. Đã vậy thì chúng ta bàn bạc kỹ hơn về kế hoạch trong ký túc. Cụ thể hơn một chút. Mọi người lần lượt ngồi dậy và bắt đầu hạ thấp giọng. Thứ nhất, chúng ta phải hạn chế tối đa tiếng ồn. Thứ hai, phân chia thức ăn và nước thật nghiêm ngặt. Chỉ đủ duy trì sự sống là được. Thứ ba, luôn theo dõi tình hình bên ngoài. Nếu có dấu hiệu tốt hơn, chúng ta sẽ chủ động đi tìm cứu viện. Tôi bổ sung thêm 2 ý. Một là buổi tối ai cũng ngủ. Nếu có tình huống khẩn cấp, chúng ta rất khó đối phó. Vậy nên ban đêm phải phân công trực gác. Bắt đầu từ 12 giờ khuya, mỗi người gác 2 tiếng. Anh Khôn vừa nói, vừa tháo đồng hồ điện tử của mình. Bật đèn phát sáng của đồng hồ. Hiện tại là đúng 10 giờ. Tiểu Hắc bảo mình cũng có một chiếc đồng hồ điện tử. Hay là chúng ta cần tổng hợp các tài nguyên trong phòng, chế tạo một số đồ phòng vệ và vũ khí tự vệ, chuẩn bị cho việc rời ký túc, đồng thời cũng để đề phòng tình huống khẩn cấp. Khôn ca, mấy việc này để em lo. Em nữa, để em phụ luôn. Em với Tiểu Hắc đảm bảo hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ này. Cái radio mà chúng ta mang về đó, tuy giờ chưa bắt được tín hiệu, nhưng không có nghĩa sau này cũng vậy. Mỗi nửa ngày ta nên kiểm tra lại một lần. Như vậy, vừa tiết kiệm pin tối đa, vừa tránh bỏ lỡ thông tin quan. Để giảm bớt căng thẳng cho mọi người, anh Khôn nhắc lại một vài chuyện thời trung học. Nghĩ về việc ngủ gật trên lớp. Kết quả cả người cả bàn cùng đổ nhào xuống đất. Mọi người cũng được dịp cười vui, dùng chăn bịt miệng, khò khò cười khúc khích. Lão đại dũng sĩ không nhắc chuyện xưa, tỷ số cũng không nhắc chuyện rượu ngày trước. Tâm trạng mọi người căng thẳng cũng được thả lỏng phần nào. Người này nói câu kia đáp. Chuyện trò rôm rả. Thoáng chốc đã đến 12 giờ đêm. Nửa đêm giao cho Kỳ Giác và Tiểu Hắc, 2 người mỗi người 2 tiếng. Lúc 4 giờ sáng gọi tôi dậy. Suốt tuần tiếp theo mọi người thực hiện theo kế hoạch. Tiểu Hắc mãi không nhận được tín hiệu vô tuyến. Anh Khôn và Tiểu Trí cũng từ ban công quan sát sát sao tình hình bên ngoài. Cuộc sống nhàm chán và đơn điệu cứ thế lặp lại. Một tuần sau trưa hôm đó, anh không kiểm tra đồ tiếp tế, phát hiện nguồn nước còn rất dồi dào, nhưng thức ăn đã tiêu hao gần hết. Ước tính khó có thể kéo dài thêm một tuần nữa. Mọi người cũng nhận thấy thức ăn ngày càng ít. Ước tính khó có thể tiếp tục trụ được một tuần. Vậy nên chúng ta cần ra ngoài tìm thức ăn. Tuyệt vời, gần như tôi đã bị bí bách đến phát điên rồi. Cuối cùng cũng có thể ra ngoài dạo chơi. Bọn zombie ngoài kia cũng đói lắm rồi. Bạn đi ra, bọn chúng cũng có thể no bụng. Theo như tôi và Tiểu Trí quan sát trong một tuần, phát hiện zombie thị lực rất kém, ban đêm di chuyển rất chậm chạp. Hơn nữa phía sau khu ký túc xá khá hẻo lánh, zombie xuất hiện rất ít. Điều này với việc ra ngoài của chúng ta là một tin cực kỳ tốt. Phát hiện quan trọng nhất là zombie không phải động cơ bất tử, chúng cũng cần phải ăn uống, không ăn lâu sẽ trở nên yếu ớt. Zombie dưới ban công chúng ta từ lúc đầu tràn đầy sức sống, đến giờ thì gần như kiệt sức. Chiều hôm qua, thậm chí còn xảy ra cảnh zombie ăn thịt đồng loại. Vậy nên chúng ta phải cố gắng vượt qua nỗi sợ hãi chúng, coi chúng như những loài động vật. Tối nay tôi và Tiểu Trí sẽ cùng ra ngoài. Tiểu Hắc và kế toán chịu trách nhiệm đón tiếp chúng tôi khi trở về. Lúc 10 giờ tối, chúng tôi sẽ leo xuống ống nước từ ban công. Mục tiêu lần này là xe tải vận chuyển, bổ sung thêm thức ăn, thuận tiện quan sát tình hình trong trường. Anh Khôn, lần đầu ra ngoài sao không dẫn tôi đi? Cơ bắp tôi còn chưa có dịp dùng đến. Lần đầu tiên tôi và Tiểu Trí đi thăm dò tình hình bên ngoài. Lần sau chắc chắn sẽ có dịp cho cậu thể hiện. Cậu chính là hậu thuẫn mạnh nhất của ký túc xá chúng ta. Ha ha ha. Phòng khi có chuyện, chúng ta sẽ buộc mấy chiếc ga trải giường thừa thành một sợi dây. Nếu lúc đó cậu gặp nguy hiểm, 2 người sẽ kéo chúng tôi lên ngay lập tức. Yên tâm đi, Tiểu ra đây sẽ dùng một tay kéo một người. Bóng tối dần nuốt chửng bầu trời. Thời gian đã đến 10 giờ tối. Tiểu Hắc và kế toán chuẩn bị công cụ cũng được tận dụng. Sách giáo khoa được mục vào các vị trí trọng yếu trên cơ thể. Khi nguy cấp bị zombie cắn phải bảo vệ tốt. Thanh tạ bị cắt đôi, chế tạo thành 2 cây gậy.
Hai người chú ý quan sát phía dưới ban công cho để tiếp ứng chúng tôi nếu gặp nguy hiểm. Ngay lập tức thả dây kéo chúng tôi lên. Hiểu rồi, Khôn ca, chúng tôi sẽ chú ý quan sát kỹ. Chỉ cần Khôn ca còn một hơi thở, hai người chắc chắn sẽ an toàn. Nghe cậu nói vậy, chúng tôi yên tâm hẳn rồi. Anh Khôn và Tiểu Chí theo dây ga trải giường, cẩn thận leo xuống ký túc xá. Cách họ khoảng 20 mét có hai con zombie lang thang. Hai người chạm đất sau đó, anh Khôn chỉ hướng chiếc xe tải chở hàng. Tiểu Chí theo sự dẫn đường của anh Khôn vòng tránh zombie, lặng lẽ tiếp cận đến đích. Xung quanh xe không có zombie, hai người cùng một hơi nhanh chóng chui vào xe, bắt đầu bổ sung thức ăn. Chẳng mấy chốc hai chiếc ba lô đã đầy. Thu thập xong thức ăn, họ không vội rời đi. Chúng ta đi phòng dụng cụ một chuyến, ở đó có nhiều công cụ, chắc chắn sẽ dùng được. Ý kiến hay, đi thôi. Phòng dụng cụ nằm ở tầng 1 tòa giáo viên. Hai người bước chậm đến trước tòa giáo viên. Tòa giáo viên không xa sân vận động, đây cũng chính là nơi zombie nhiều nhất. Hai người nhìn thấy hàng chục zombie lang thang xung quanh. Cả hai cùng đồng loạt khạc nhổ ra miệng. Điều nguy hiểm nhất là trước cửa tòa giáo viên còn có hai con. Anh Khôn nhặt một viên đá nhỏ bằng bàn tay bên đường, nhìn Tiểu Chí một cái. Tiểu Chí hiểu ý của anh Khôn, gật đầu. Bên trong tòa giáo viên tối đen như mực. Để an toàn, hai người không bật đèn pin. Dựa vào ánh trăng mờ ngoài cửa sổ, chậm rãi tiến đến phòng dụng cụ. Tiến gần, trên đường đi không gặp zombie. Hai người nhanh chóng đến cửa phòng dụng cụ, phát hiện cửa hé mở. Hai người cảm thấy có điều không ổn, không vội vàng bước vào. Tiểu Chí quan sát kỹ một lúc, phát hiện bên trong không có gì bất thường, nên anh Khôn cùng đi vào. Hai người lần lượt tiến vào trong phòng, nhanh chóng quan sát xung quanh, không thấy điều gì khác lạ. Anh Khôn liếc mắt một cái, phát hiện vật đáng ngạc nhiên, súng bắn đinh. Thật là niềm vui bất ngờ. Hai người nhanh chóng tìm kiếm vật tư cần thiết, đầy chặt khoảng trống còn lại trong ba lô. Hai người cẩn thận đến trước cửa tòa giáo viên, phát hiện zombie ngoài kia đã ngừng quậy phá. Không sao rồi, đi thôi. Dây. Không ổn rồi. Anh. Hai người gục ngã trên mặt đất, nghe tiếng zombie ngoài cửa sổ và cửa ra vào. Bỏ đi, zombie không biết leo trèo. Mấy người cũng thở phào nhẹ nhõm. Nửa tiếng sau, bên ngoài dần yên tĩnh lại. Căng thẳng của mọi người cũng được giải tỏa. Hai người sao lại bị nhiều zombie đuổi thế? Lúc đó thấy cả đám zombie đông đúc, hai người bị dọa hết hồn. Chúng ta bị ai đó chơi xỏ rồi. Có người ném vật gì đó từ trên cao xuống chúng ta, hút rất nhiều zombie tới đây. Đồ chết tiệt. Nếu gặp được, tao sẽ cho hắn một trận hỗn hợp, đánh đến mức mẹ hắn cũng không nhận ra. Anh Khôn không nói gì. Trong đầu vang lên khuôn mặt mơ hồ, nhưng hình như không nhớ ra đó là ai. Kế toán thấy anh Khôn im lặng, bản thân cũng còn chưa hết sợ. Khôn ca đừng nghĩ nhiều, quan trọng là về an toàn. Quân tử báo thù 10 năm chưa muộn, sớm muộn gì cũng sẽ lôi thằng khốn đó ra. Tạm thời không nói chuyện đó nữa. Lần này tôi và Tiểu Chí đi ra ngoài thu hoạch, không chỉ lấy được thức ăn mà còn có thêm một cái hộp dụng cụ. Quan trọng nhất là thu được súng bắn đinh. Khôn ca, chuyện này tôi nhận. Qua sự cải tiến của tôi, có thể làm sức mạnh súng bắn đinh này tăng gấp đôi. Tuyệt quá. Chúng ta chắc chắn không thể ở lại trống lâu, bởi vì tài nguyên sẽ càng ngày càng ít. Phải chuẩn bị tốt cho việc ra ngoài tìm kiếm. Hôm nay thu hoạch thật phong phú. Hôm nay chúng ta có thể ăn nhiều hơn một chút. Một tuần qua tôi đói đến phát điên. Thật là đã, cuối cùng cũng no bụng. Khi ngủ, anh Khôn tâm sự nhiều điều trong lòng, hồi tưởng khuôn mặt mơ hồ đó. Sáng sớm ngày hôm sau, anh Khôn là người tỉnh dậy đầu tiên, nhìn chằm chằm lên trần nhà, mơ màng. Khôn ca, anh dậy rồi à? Tôi vừa mới mơ một giấc mơ, mơ thấy người đã đầu hàng kia.
Không rõ mặt lắm, nhưng cảm giác rất quen thuộc. Khôn ca nói thật nhé. Tôi nghĩ thằng đó chắc chắn là người quen của mình. Không thì tại sao lại hại chúng ta vô cớ như vậy? Lúc đám zombie lao tới ngày hôm qua, tôi để ý thấy cửa sổ ở góc tòa nhà phản chiếu ánh sáng. Có thể là kính cận. Thằng 4 mắt à? Hơi thú vị đấy. Lần sau gặp sẽ cho nó 2 mắt sáng sao. Chúng ta tạm thời không bàn ai là kẻ giật dây nữa. Việc cấp bách bây giờ là chuẩn bị rời trường. Trường này tuyệt đối không phải nơi để trú ẩn lâu dài. Tiểu Hắc mấy ngày này tiếp tục kén ăn thu sửa radio và cái súng bắn đinh luôn nhé. Không thành vấn đề, tôi lo được. Tiểu Chí nhìn ra ngoài cửa sổ ban công. Dưới kia tụ tập zombie ở khu vực thành phố, đều là đám zombie tối qua đuổi tới. Điều này chắc chắn làm tăng độ khó cho lần ra ngoài tiếp theo của họ. Không sao đâu, lần tới ra ngoài ta dùng kế đánh lạc hướng, rồi lừa được bọn chúng đi chỗ khác. Nói cho tôi biết quán net mà cậu trốn học trèo tường tới lần trước nằm ở đâu, có đông người không? Nó ngay phía sau trường mình, qua một con phố ẩm thực là đến, rất đông người. Tối thì sảnh chính gần như chật kín. Còn ban ngày thì sao? Đặc biệt là buổi sáng có đông không? Khôn ca, ai lại đi quán net lúc sáng sớm chứ? Đều là tối đến thôi. Thông thường quán net đông dần từ buổi chiều. Tối là đỉnh điểm lúc 12 giờ đêm. Nửa đêm mọi người chơi xong rồi về ngủ hết. Còn về quán net sáng thường không có mấy người. Thế thì tốt quá rồi. Kế hoạch rời trường ban đầu chọn điểm đến khi virus zombie bùng phát vào đúng buổi sáng hôm đó. Nếu vậy thì chúng ta sẽ treo tường rời trường, vừa không phải qua tòa giáo viên, cũng tránh được đám zombie trước cổng trường. Khôn ca, anh thông minh thật đấy. Tiểu Chí, cậu biết vị trí cụ thể của quân khu ướt không? Biết chứ, nhưng cách trường mình khá xa. Được rồi, chúng ta chưa chắc phải đi, nhưng ít nhất có thêm một lựa chọn. Dự định ban đầu là xuất phát lúc nửa đêm sau 3 ngày nữa. Chúng ta sẽ trèo tường phía sau trường đi ra, dần dần tiến về trung tâm thành phố. Trung tâm thành phố chắc chắn là nơi có nhiều tài nguyên nhất. Hơn nữa nếu thực sự có cứu trợ, chắc chắn cũng sẽ triển khai ở trung tâm thành phố. Mấy ngày này chúng ta chuẩn bị thật đầy đủ. Đợi trèo tường ra khỏi trường, chúng ta sẽ đến quán net gần đó trước, xem máy tính còn dùng được không, thuận tiện bổ sung vật tư. Mấy ngày nay chúng ta dưỡng sức thật tốt, không để bụng đói. Như vậy mới có thể trong trạng thái tốt nhất, đối phó với tất cả chuyện xảy ra sau này. Anh Khôn ca ăn ngon vậy. Chẳng lẽ là bữa ăn cuối cùng sao? Góc bự cứ tưởng mày chỉ biết góc bự thôi. Ai ngờ còn lén lút học cả kiểu chân quạ. Cùng lúc đó, bên ngoài cửa sổ có tiếng gây rối, mọi người đều bị thu hút ánh mắt. Hóa ra là có một con zombie, vì lâu ngày không được ăn uống, không thể duy trì các đặc tính sinh tồn nên đã ngã xuống đất. Âm thanh khi ngã thu hút đám zombie xung quanh. Chúng lao tới đông như ong vỡ tổ, bắt đầu gặm nhấm đồng loại nằm dưới đất. Cả đồng loại của mình cũng không tha. Mọi người có để ý không? Số lượng zombie bên ngoài đã giảm rất nhiều, giảm đi rất nhiều phần, toàn bị đồng loại ăn mất rồi. Theo quy luật chọn lọc tự nhiên, kẻ mạnh sẽ thắng. Tôi sợ những con zombie còn lại sau cùng, dù về chức năng hay trí tuệ, cũng không phải thứ mà chúng ta có thể dễ dàng đối phó. Các cậu, lần trước ra ngoài có phát hiện điểm yếu của đám zombie này không? Chắc chắn là ở đầu. Lần trước khi đám zombie đuổi theo chúng ta, đầu bị thương nặng nên mất khả năng di chuyển. Vậy được rồi, lần sau gặp zombie tôi sẽ đập bẹp đầu chúng, một gậy một con, ha ha ha. Nói đến gậy, giờ chúng ta chỉ có 2 cây, hoàn toàn không đủ. Mấy ngày nay cậu chịu trách nhiệm nhé. Thảo Thanh chắn giường xuống, làm thêm 2 cây gậy. Tôi và Tiểu Chí lo vạch đường đi và thu dọn vật tư. Khôn ca đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Tối 3 ngày sau khi chuẩn bị xong, dùng kế đánh lạc hướng, tạo ra một vùng an toàn dưới tầng ký túc xá. Mọi người nhất định phải cẩn thận, tránh gây ra tiếng động quá lớn. Dưới sự dẫn dắt của anh Khôn, mọi người tiến về chỗ xe chở hàng. Trên đường có vài người gặp mấy con zombie, nhưng đều không bị phát hiện. Qua khỏi hiểm nguy, mọi người đến được chỗ xe chở hàng. Khôn ca, lần trước 2 người các cậu đã dọn hết chỗ này chưa? Chưa, chỗ này đã bị người khác phát hiện rồi. Chết tiệt, chỗ hoang vu thế này cũng có người biết sao? Chắc chắn là trong 3 ngày nay xảy ra chuyện. Chỗ này gần tòa hàng rào mà, chẳng lẽ là người đó sao? Ây cậu tốt nhỉ, cậu trèo qua trước, súng dưới tiếp ứng cho tụi mình, không vấn đề gì. Mọi người sau đó đều thuận lợi trèo qua hàng rào. May mắn là xung quanh không có nhiều zombie. Kế hoạch dẫn đường tới quán net, vâng thưa anh. Chết tiệt, không lẽ quán net chủ đã khóa cửa? Không có lối vào nào khác sao? Nói thật là có đấy, đó là cửa thoát hiểm khẩn cấp nối với phòng chứa đồ quán net. Bình thường chẳng ai ra vào đó, chỉ có cảnh sát đến kiểm tra. Lúc chưa thành niên, chúng ta mới lén lút trốn đi từ đó. Chủ quán net cầu thả vậy sao?
Nhờ khóa cửa chính mà quên khóa cửa dự phòng này. Phòng chứa đồ tối đen như mực. Anh Khôn bật đèn pin soi một vòng. Thấy toàn mấy cái ghế và bàn cũ kỹ. Bên trong chắc chắn có bóng ma. Mọi người cẩn thận, ra khỏi phòng chứa đồ thì tắt đèn pin đi nhé. Chẳng bao lâu, 4 người lặng lẽ lên được tầng 2 quán nét. Khôn ca, tôi hình như dẫm phải gì đó rồi. Người này chính là chủ quán nét. Nhìn có vẻ không phải bị zombie rớt. Vết thương trên đầu là do bị tấn công khi chạy trốn. Dám chơi xấu với ta hả? Xem ta có làm nát kính của mày không? Mày là người ở tòa hàng giáo hôm đó phải không? Bốn mắt, mày rốt cuộc là ai? Tại sao lại nhiều lần hại chúng ta? Thanh niên nghiêm túc cười nhạt. Rất khinh thường. Anh Khôn, cậu đã quên ta là ai rồi à? Hừ, còn nhớ chuyến dã ngoại lớp 10 không? Chuyến dã ngoại hay là cậu đã tự ý chơi lửa? Kết quả gây cháy là một nữ sinh bị bỏng. Người bỏ chạy đó. Ha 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 ha. Cuối cùng cậu cũng nhớ ra rồi. Chính vì lời tố cáo của cậu mà ta bị đình chỉ học 1 tháng, trở thành trò cười cả lớp. Từ đó không còn mặt mũi sống trong lớp nữa. Học hành xuống dốc nghiêm trọng. Sau đó tôi đành bất lực chuyển sang luyện chạy bộ. Nhưng vì không có khả năng nên bị huấn luyện viên từ chối. Chính vì cậu mà tôi mất đi cả phần đời sau. Xem rồi chẳng biết xấu hổ là gì. Chưa từng thấy ai vô liêm sỉ đến thế. Bị phạt là điều hiển nhiên mà. Sao còn trách móc trời đất nữa chứ? Im lặng đi, mày biết gì mà nói. Chủ quán nét là mấy người rớt đúng không? Hừ, rớt thì sao? Có gì đáng nói đâu. Không sao đâu. Dù sao thế giới giờ cũng mất hết quy tắc rồi. Chết thêm vài mạng cũng chẳng ai thèm để ý. Tôi thấy đồ đạc các cậu mang theo cũng không ít. Thế thì giữ mạng ở đây đi. Tôi sẽ chặt đứt tay chân các cậu ném cho zombie ăn. Để các cậu nhìn từng giây từng phút chịu đau mà chết. Tiểu Hắc mau lùi lại. Tiểu Hắc đã hiểu ý anh Khôn. Nhanh chóng lùi ra. Chết tiệt. Tập thể thao giỏi lắm mà. Để ta dạy cho mấy người một bài học. Á. Lão. Lão, ta nhất định sẽ trả thù cho ngươi. Cút mẹ mày đi. Hừ, chết đi cho rồi. Còn nửa đời sau hử? Anh Khôn, lần này cậu lại chiến thắng. Ta chưa từng thắng lần nào, là vì cậu có tâm địa xấu, tự chịu lấy thôi. Ha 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 ha. Dù có chết cũng sẽ kéo cậu cùng chết. May mà kịp đến. Anh Khôn, dù có làm ma cũng không tha cho cậu. 4 người vội vã trốn vào phòng trong quán nét. Tiểu Hắc nhanh chóng lấy túi cứu thương, điều trị vết thương cho anh Khôn và Tiểu Chí. May mà vết thương không nặng. Quá kinh khủng. Xin nữa đụng phải bọn chúng. Phân công mai phục ở đây xong rồi. Bây giờ tôi mới thực sự tin rằng trong tận thế này, điều đáng sợ nhất lại chính là con người. Người đàn ông đeo kính kia nói chẳng sai một chữ nào, rằng thế giới này chẳng còn mục đích, lý tưởng gì nữa. Anh Khôn, anh Chí, hai cậu tối nay nghỉ ngơi cho tốt. Tôi với Tiểu Hắc sẽ canh gác đêm nay. Cảm ơn vì đã cứu tôi. Anh em một nhà mà. Anh Khôn nói vậy, làm tôi ngại quá đi mất. Mấy người đã bịt kín lối cầu thang lên tầng 2. Bên ngoài lũ zombie vẫn đang lang thang. Anh Khôn với Tiểu Chí nằm trên sàn nghỉ ngơi, cùng Tiểu Hắc thay phiên nhau canh gác. Cả đêm không có chuyện gì xảy ra. Sáng hôm sau, Giác Giác đang ngáy ngủ ngổn ngang trên mặt đất. Anh Khôn và Tiểu Chí cũng tỉnh lại. Khôn rồi nói ngay với các cậu. Thấy hai cậu tỉnh rồi, môi hơi tái nhợt, có vẻ vẫn còn yếu lắm. Tình trạng của tôi và Khôn có lẽ không thích hợp để ra ngoài lúc này. Cả hai chúng tôi đều có nhiều vết thương trên người. Dù đã đóng vảy rồi, nhưng nếu vận động mạnh trong thời gian ngắn, có nguy cơ vết thương bị rách lại. Lúc đó thu hút zombie thì nguy hiểm vô cùng. Mấy ngày này chúng ta tạm nghỉ ngơi ở quán nét nhé. Tránh ra ngoài trước đã. Chúng ta sẽ ra cố cánh cửa quán nét nhỏ, nhân tiện tìm thêm đồ đạc, vật tư. Anh Khôn, anh Chí, các cậu cứ ở lại tầng 2 đi. Chúng tôi với Tiểu Hắc sẽ xuống dưới ra cố cửa chính. Do mất điện, máy tính bàn trong quán nét đều không thể bật lên được. Ánh mắt Khôn dừng lại trên thi thể chủ quán nét.
nảy ra một ý tưởng. Khôn liếc qua người chủ quán ba đời, cảm thấy phải bồi thường cho các bậc tiền bối. Anh ấy nhăn mặt lục tìm trong túi chủ quán, tìm thấy điện thoại, nhưng do không biết mật khẩu khóa màn hình nên không mở được. Điều làm hai người vui mừng là ở túi khác lục ra được một chiếc chìa khóa xe máy. Phát hiện không tệ, dù chưa dùng đến ngay. Tiểu Chí tìm thấy con dao dựa rớt lại sau trận đánh với ba người tối qua. Hai người ở dưới tầng kéo ban, chặn chặt cửa chính. Còn anh thì đến quầy lễ tân, phát hiện rất nhiều đồ ăn và nước uống chất đầy khắp nơi. Ôi chao, có quả để dùng rồi. Lần này đúng là đổi đời thật rồi. Tiểu Hắc nhanh chóng quét mắt quanh bàn quầy lễ tân, phát hiện thêm một chìa khóa xe máy nữa, cùng với một viên pin dự phòng. Thu hút sự chú ý của tôi. Đài radio gần hết pin rồi, tôi sẽ giữ tạm giúp chủ xe một chút. Hai người trở lại tầng 2, kể lại tình hình ở tầng 1 cho anh Khôn và Tiểu Chí. Tình hình có lợi cho chúng ta lắm. Chờ tôi với Khôn ổn định tình hình rồi sẽ đi tiếp. Tạm thời chúng ta cứ đóng quân ở đấy đã. Tiếc là mất điện. Nếu không mất điện, tớ còn không dám tưởng tượng được sẽ thích thú thế nào khi ở quán trông xấu thế. Mơ mộng thật đấy. Trong tuần tới, mọi người nghỉ ngơi ở quán nét, ăn uống đầy đủ mỗi ngày. Thậm chí còn tìm thấy bộ bài tú lơ khơ. Mọi người hiếm hoi được trải nghiệm cảm giác thoải mái như vậy. Số zombie bên ngoài cũng ngày càng giảm. Một sáng nọ, Tiểu Hắc như thường lệ điều chỉnh radio. Anh vặn núm radio. Trong tiếng nhụ ù, lặng lẽ có tiếng dòng điện yếu ớt truyền đến. Có tín hiệu rồi. Nghe được gì rồi không? Chờ chút. Hình như là phát thanh thành phố. Lặp lại thông báo khu vực an toàn được thiết lập tại nhà thi đấu trung tâm thành phố. Tất cả người sống sót nhanh chóng tập trung về nhà thi đấu. Lặp lại, khu vực an toàn. Nhà thi đấu ngay trung tâm thành phố phải không? Cuối cùng cũng có chút hy vọng. Chính phủ vẫn chưa từ bỏ công tác cứu trợ. Dịch bệnh đã diễn ra khoảng 3 tuần rồi. Số zombie ngoài kia cũng ngày càng ít đi. Tình hình này rất thuận lợi cho việc ra ngoài của chúng ta. Chúng ta phải lên đường ngay lập tức. Càng nhiều người đến nhà thi đấu, nơi đó càng trở nên nguy hiểm hơn. Vì sự di chuyển của người sẽ thu hút thêm zombie. Nếu lúc đó xảy ra bùng phát lớn, tình hình sẽ cực kỳ tồi tệ. Tiểu Chí nói đúng, chúng ta sẽ đi ngay hôm nay. Vết thương của tôi và Tiểu Chí cũng gần như lành hẳn rồi. Số lượng zombie ngoài kia cũng giảm nhiều. Cơ hội không thể bỏ lỡ. Mất rồi khó có lại. Chúng ta tranh thủ thời gian đi. Nhanh chóng thu dọn đồ đạc đi. Mang theo hết những gì có thể. Mấy cái ba lô được nhồi căng phòng. Chúng ta đi từ cửa sau, ra ngoài rồi chạy xe máy về khu trung tâm thành phố. Buôn, Tiểu Hắc một chiếc, Tiểu Khéo và Khôn một chiếc. Cuối cùng cũng được ra ngoài. Còn xe máy để đi nữa. Giờ mới có cảm giác như sống trong phim sinh tồn tận thế. Lần này tôi sẽ là người cứu thế. Nhóc kia lại tái phát bệnh rồi. Thôi đi. Chúng ta chuẩn bị lên đường nhé. Chẳng mấy chốc, hai chiếc xe máy khởi động. Âm thanh bơi lội thu hút đám zombie xung quanh. Zombie bắt đầu tiến gần nhóm người. Tiểu Hắc trở thành tay xạ thủ thần sâu. Phát súng nào trúng đầu phát đó. Chỉ mấy phát là đủ. Khôn, các cậu đi theo tôi sát nhé. Càng gần trung tâm thành phố, zombie càng nhiều. Tốc độ của nhóm vì thế cũng chậm lại. Tiểu Chí, xe tôi gần hết xăng rồi. Phải nhanh chóng tìm trạm xăng thôi. Tôi cũng gần hết xăng rồi. Có vẻ như có người bị bầy zombie vây quanh rồi. Tiểu Hắc, giúp bắn vài con đi. Tiểu Hắc vừa bắn vài phát, nghe tiếng súng vang lên. Bầy zombie bắt đầu tàn rã. Ôi trời, Khôn có vẻ đang cầm súng thật đấy. Hơn nữa, có vẻ như người đó đang ra hiệu chào chúng ta. Đi lại gần xem sao. Nhìn người đó không có ác ý gì. Cả nhóm đi vào siêu thị, thấy người đó đang chơi đùa với một bé gái nhỏ. Cảm ơn các bạn đã giúp đỡ. Việc nhỏ thôi mà, không đáng kể đâu. Xin chào mọi người. Rất vui được gặp mọi người. Tôi thích kết bạn với những người tốt bụng và dũng cảm. Mọi người bắt đầu làm quen với nhau. Anh ấy bắt tay từng người một và lần lượt giới thiệu bản thân. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Nếu không có các bạn, gia đình tôi chắc chắn đã gặp họa rồi. Tiếng khóc của đứa trẻ quá lớn, hút sự chú ý của zombie. Mấy bạn, trời cũng đã tối muộn rồi. Ở lại siêu thị chúng tôi nghỉ qua đêm đi nhé. Tiện thể cũng có thể bổ sung chút đồ ăn thức uống. Vậy thì xin thay mặt mọi người cảm ơn bạn. Không dám. Đó là chuyện nên làm mà. Bạn có vũ khí cũng khá đấy. So với bạn thì của tôi vẫn chưa được tốt lắm. Mọi người yên tâm đi, tôi không phải kẻ hung ác nào đâu. Cái súng này là tôi lượm được ở đồn cảnh sát.
Tôi thề với trời là thật đấy. Nếu mọi người tin tôi, có thể gọi tôi là Tiểu Trần. Tiểu Trần, tôi tin cậu. Nói mới nhớ, cậu có nhận được tin cứu trợ chưa? Tất nhiên là có rồi. Chắc chủ tiệm và gia đình cũng đã nhận được tin rồi. Nhưng tôi cá nhân không khuyên mọi người đến nhà thi đấu đâu. Đặc biệt là những người có trẻ nhỏ hoặc không tiện di chuyển. Thà mạo hiểm đến nhà thi đấu, còn không bằng yên ổn ở nhà tránh dịch. Dù sao cũng còn đủ thực phẩm, không cần thiết phải liều lĩnh. Đúng thế, chúng tôi cũng nhận được tin rồi. Gia đình tôi không có ý định đến nhà thi đấu đâu. Mang theo con nhỏ thật sự rất nguy hiểm. Vừa nãy ở trong cửa hàng còn suýt gặp nạn. Ra ngoài thì không dám nghĩ tới nữa. Tiểu Trần, sao cậu không khuyên chúng tôi đến nhà thi đấu? Cậu lo nhà thi đấu có quá nhiều zombie sẽ gây hỗn loạn. Không, ngược lại mới đúng. Tôi sợ nhất là con người, là những người phát tin cứu trợ. Sao lại nói vậy? Cậu thử nghĩ xem, nếu chính phủ thật sự muốn cứu trợ, tại sao không thiết lập một vùng đệm, đặt các chốt kiểm tra ở nhiều khu vực đủ rộng, kiểm tra từng người một, giờ lại ngược lại, họ tập trung mọi người vào một nơi kín đáo. Điều đó chẳng phải rất nguy hiểm sao? Việc cứu trợ cũng khó triển khai. Tập trung nhiều người vào một chỗ, mà nơi đó còn có mật độ dân cư rất cao. Tôi nghĩ đây không phải cứu trợ mà là một kế hoạch khác. Vì thế tôi khuyên mọi người không nên đến nhà thi đấu. Đúng vậy, việc chọn nhà thi đấu làm điểm cứu trợ có gì đó kỳ lạ. Nhưng nếu chỉ vì nghi ngờ mà không đi, mà bỏ lỡ cơ hội cứu trợ cuối cùng, thì thật là quá đáng tiếc. Tôi đồng ý với Khôn. Ít nhất cũng nên đến xem thử tình hình như thế nào. Tôi biết mọi người không tin vào suy đoán của tôi. Bản thân tôi cũng mong mình đoán sai hoàn toàn. Nhưng tôi thật sự sợ cái tình huống nhỡ đâu. Mọi người nghĩ mà xem, nếu không đến nhà thi đấu mà vẫn sống được, dù không có gì đảm bảo, ít nhất còn giữ được cái mạng. Còn nếu đến đó mà lại rơi vào bẫy, thì có muốn thoát thân cũng không kịp nữa rồi. Anh Khôn, đột nhiên em thấy Tiểu Trần nói cũng có lý. Nhưng dù sao thì chúng ta vẫn phải chấp nhận rủi ro. Cảm ơn cậu đã nhắc nhở. Tụi tôi sẽ cẩn thận hơn. Nếu thấy có gì không ổn, sẽ lập tức rút lui. Thôi được, xem ra tôi có nói thêm cũng chẳng thay đổi gì. Vậy thì chỉ có thể chúc mọi người may mắn. Anh chủ ơi, quanh đây có trạm xăng nào không? Có chứ. Ông chủ siêu thị liền chỉ đường cụ thể cho cả nhóm. Ngày mai chúng ta cùng đến trạm xăng nhé. Đi đông người cho an toàn. Không thành vấn đề, anh em. Chủ siêu thị lấy ra vài suất cơm hộp tự hâm nóng đãi cả nhóm. Trời ơi má ơi, lâu lắm rồi mới được ăn thứ sang như thế này. Ăn xong cả nhóm ngồi trò chuyện một lúc. Rồi ai nấy tìm một chỗ trong siêu thị, nằm nghỉ ngơi cho thoải mái, chuẩn bị đi ngủ. Anh Khôn nằm dưới sàn, nhớ lại lời Tiểu Trần nói. Lo lắng đến nỗi trằn trọc mãi không ngủ được. Sáng sớm hôm sau, mọi người lần lượt tỉnh giấc. Tiểu Trần và anh Khôn nhìn qua cửa kính, thấy đường phố vắng tanh không một bóng người. Xem ra hôm qua đã xử lý bọn zombie sạch sẽ rồi. Tối qua ngủ cũng ổn, chỉ là nền nhà hơi cứng. Ăn no uống đủ rồi thì ngủ mới ngon. Ra khỏi cửa sẽ phải đi thẳng, khoảng 2 cây số là tới trạm xăng. Nhưng trên đường có thể sẽ gặp zombie, mọi người phải cẩn thận đấy. Vâng, cảm ơn anh chủ. Từ giờ chúng ta phải tính xa hơn, cố gắng lấy thêm càng nhiều xăng càng tốt. Nhớ mang thêm mấy can nhựa. Tôi đề nghị chia làm 2 nhóm. Tôi đi dò đường trước, mọi người theo sau. Nếu thấy tình hình bất ổn thì hỗ trợ tôi rút lui. Tiểu Trần, cậu cầm tạm khẩu súng bắn đinh của tụi tôi đi. Loại này âm thanh nhỏ, đỡ gây chú ý với zombie. Đổi lại thì cậu đưa khẩu súng ngắn của cậu cho tụi tôi. Tới chặn xăng rồi thì đổi lại. Không vấn đề gì, tôi cũng đang muốn thử cảm giác mới đây. Tiểu Hắc, hãy đưa cho tôi đi. Tôi là lính kỳ cựu 10 năm đấy. Mơ đẹp thật đấy. Được rồi, chúng ta chuẩn bị xuất phát thôi. Bà chủ mang ra 3 cái can nhựa và một cuộn ống dẫn bằng cao su rất dài, giúp mọi người chuẩn bị sẵn sàng đến trạm xăng. Chúng ta chia ống thành 3 đoạn, sẽ tiện hơn khi hút xăng. Cảm ơn ông bà đã tiếp đãi. Sau khi bọn cháu rời đi, nhất định mọi người phải thật cẩn thận. Cảm ơn các vị đã ra tay giúp đỡ. Chúng tôi còn 2 tấm bản đồ du lịch khu trung tâm thành phố tặng cho các vị. Chắc chắn các vị sẽ cần đến. Cảm ơn ông rất nhiều. Đây là việc chúng tôi nên làm. Sau khi bọn anh đi, nhớ phải nghe lời ba mẹ nhé. Vâng ạ. Mọi người làm theo kế hoạch. 1 xe đi trước, 2 xe theo sau. Mọi người chạy được một đoạn, dần dần xuất hiện lác đác vài con zombie. Nhưng tất cả đều bị mọi người dễ dàng tiêu diệt. Chẳng bao lâu sau, mọi người đã đến trạm xăng. Cảnh tượng trước mắt khiến cả nhóm lập tức cảnh giác. Trạm xăng vắng lặng như tờ. Một chiếc xe còn chắn ngang, đỗ nghiêng ngả bên cạnh máy bơm xăng. Cửa xe mở toang, bên trong không có ai. Mặt đất có dấu kéo lê, thậm chí còn thấy vài vết máu đã khô. Không ổn rồi. Có người từng tới đây và có lẽ không sống sót để rời khỏi nơi này.
Cẩn thận, đừng để bị phục kích. Tiểu Trân và Tiểu Xảo vào kiểm tra cửa hàng tiện lợi. 3 người còn lại chịu trách nhiệm đổ xăng cho xe máy. Mọi người tản ra. Anh Khôn, Tiểu Chí và Tiểu Hắc lấy ống hút, bắt đầu dùng miệng hút xăng đổ vào bình. Tiểu Trần và Tiểu Xảo tiến vào cửa hàng tiện lợi bên trong trạm xăng. Bên trong tối om và vô cùng bừa bộn. Giá hàng đổ sập, hàng hóa vương vãi khắp nơi. Hai người chia ra kiểm tra cửa hàng. Có ai không? Không có hồi đáp, chỉ có sự im lặng như chết chóc. Anh ta đi đến quầy thu ngân, phát hiện ngăn kéo đã bị cậy mở, tiền mặt đã bị lấy đi từ lâu. Ai đó? Muốn chết à? Lưỡi dao chém chính xác vào đầu Sambi. Sambi ngã rạp xuống đất. Trong góc tối cửa hàng còn có nhiều bóng đen đang bò lổm ngổm. Bị tiếng hét của Tiểu Xảo thu hút, bọn chúng phát cuồng lao ra cửa hàng. Nhanh, mau rút khỏi cửa hàng tiện lợi. Hai người vừa rời khỏi cửa hàng liền đóng cửa lại. Chưa được bao lâu thì lũ Sambi bắt đầu đập cửa. Cả hai dùng thân mình chặn chặt cửa chính. Tiểu Xảo nhìn qua cửa kính, thấy bên trong đen kịt toàn là Sambi, ít nhất cũng phải hơn 20 con. Chuyện gì vậy? Bên trong có Sambi à? Không chỉ có Sambi đâu, con chúng số độc đắc nữa kìa. Bên trong có một con Sambi biến dị. Đúng là xui xẻo tận mạng luôn. Xui đến tận cùng rồi. 3 người các anh đừng lo cho bọn tôi còn cầm cự được. Nhanh tay đổ đầy xăng đi. 3 người không dám chậm trễ, bắt đầu tăng tốc đổ xăng. Lũ Sambi không ngừng đập cửa dữ dội. Tiểu Trần và Tiểu Xảo cố hết sức chặn cánh cửa lại. Anh lôi lại trước đi, tôi đi nhặt thêm mấy tấm ván. Anh cứ yên tâm đi, tôi cầm cự được mà. Lũ Sambi khốn kiếp, tưởng ông đây lớn lên nhờ ăn dấm mà. Tiểu Trần nhanh chóng đem mấy tấm ván gỗ chen vào tay nắm cửa. Vì sự an toàn, hai người vẫn tiếp tục giữ chặt cánh cửa. 3 người còn lại cũng đã đổ đầy xăng cho xe máy, và cả can nhựa cũng đầy ắp. Mau rút lui thôi, không thể ở lại đây lâu được. Tiểu Trần và Tiểu Hắc đổi lại vũ khí cho nhau. 3 người đều leo lên xe máy, bắt đầu rời khỏi trạm xăng. Lũ Sambi xông ra ngoài, không biết sau này còn gây hại cho bao nhiêu người nữa. Cậu nói đúng đấy, tôi có một ý tưởng táo bạo. Mọi người đều đạp ga hết cỡ, không được quay đầu lại. Cậu đừng bảo là kỹ xảo gì đấy. Chưa kịp nói xong, đã thấy Tiểu Trần giương súng nhắm thẳng vào trạm xăng. Sau vụ nổ, tai mọi người bắt đầu ù đi, nhưng chẳng ai dám quay đầu lại. Cả 3 chiếc xe máy phóng đi không ngừng, nơi phát nổ. Xe hơi trên đường chắn ngang dọc không theo hàng lối. Mọi người len lỏi qua từng chiếc xe, không biết đã chạy bao xa. Cuối cùng họ đến một ngã tư không có Sambi. Giờ chúng ta nghỉ một lát đã, rồi lên kế hoạch lộ trình. Tiểu Trần, phát súng vừa rồi ngầu thật đấy, nhưng cũng làm tôi sợ chết khiếp. Chứ sao nữa, sợ đến mức chẳng dám quay đầu lại luôn. Cậu biết gì chứ? Đàn ông thật sự sẽ không quay đầu nhìn vụ nổ. Anh Tiểu Trần công nhận cậu rồi đấy. Hay là sau này theo tụi tôi đi. Có anh ở đây thì chắc chắn không để cậu chịu thiệt đâu. Ở cùng mấy người đúng là rất thoải mái. Nhưng thật sự tôi không định đến nhà thi đấu. Không sao, bọn tôi không ép cậu. Có duyên thì sau này nhất định sẽ gặp lại. Nhà thi đấu thành phố mình nằm ngay trung tâm thành phố, ước chừng cách chúng ta khoảng 30 km. Hy vọng bọn mình đến kịp trung tâm nghiên cứu. Tiểu Trần, cậu không đi nhà thi đấu với tụi này. Vậy định làm gì? Tôi định đến trạm thu phí đường cao tốc. Ở đó chắc chắn sẽ ít Sambi hơn. Thêm nữa xe máy nhỏ gọn, có thể thoải mái len lỏi trên đường. Tôi tính đi theo cao tốc, trực tiếp lên phía Bắc đến thành phố khác, xem thử nơi khác có an toàn hơn không. Kế hoạch này của cậu thật sự đáng tiếc. Tôi thật lòng hy vọng các cậu sẽ được cứu ở nhà thi đấu. Nhưng nếu có gì không ổn, hãy nhanh chóng rút lui. Cái này coi như quà chia tay nhé. Buổi tối đi xe máy chắc sẽ cần dùng đến. Chúc cậu rời khỏi thành phố này thuận lợi. Mấy người đúng là khiến người ta không nỡ rời xa. Vậy thì chúc chúng ta đều thuận buồm xuôi gió rút lui thành công. Nói làm tôi nổi cả da gà rồi này. Chúng ta là đàn ông đích thực, không được yếu đuối thế. Sao tôi thấy mắt cậu hơi ươn ướt vậy? Xì, ngáp đấy chứ không phải khóc. Đàn ông chân chính không dễ rơi lệ. Tôi là đàn ông thứ thiệt đó. Mọi người đều bị Tiểu Xảo chọc cười. Nghỉ ngơi một lát, mọi người chuẩn bị lên đường. Tiểu Trần, tạm biệt nhé. Có duyên sẽ gặp lại. Tạm biệt các bạn. Dù chỉ là gặp gỡ ngắn ngủi,
nhưng đã kết nên một tình bạn sâu đậm. Liệu sau này họ còn có thể gặp lại nhau không? Mọi thứ vẫn là điều chưa biết. Anh Khôn và mọi người cưỡi xe đến trung tâm thành phố. Những hàng rào dây thép dày đặc bao quanh nhà thi đấu. Bóng dáng nhà thi đấu hiện rõ trong làn sương. Bên ngoài hàng rào lưới sắt có vài con zombie đang lảng vảng. Nhưng khu vực lối vào lại cực kỳ gọn gàng, thậm chí còn có người mặc quân phục cầm súng tuần tra. Anh Khôn, chỗ này vắng vẻ quá đi, khác hoàn toàn với tưởng tượng ồn ào. Đội tuần tra bước đều cực kỳ chỉnh tề, trông giống như lính đã qua huấn luyện, nhưng phù hiệu trên tay lại lạ lẫm. Tuyệt đối không phải huy hiệu quân đội. Mọi người còn thấy lính cầm súng đang lục soát ba lô của người sống sót. Chúng ta tạm thời đừng vào, để tôi lên trước thăm dò tình hình. Mọi người cứ đợi ở nguyên chỗ. Cả nhóm giấu xe máy trong tầng hầm dưới sân bay. Anh Khôn một mình đi bộ áp sát cửa bên. Một sĩ quan mỉm cười chào đón. Chào mừng người sống sót. Xin hãy điền thông tin cá nhân. Chúng tôi sẽ phân phối vị trí an toàn. Muốn vào khu an toàn cần xét nghiệm máu, kiểm tra sức khỏe định kỳ, đảm bảo không ai mang theo virus. Bên trong có thể có kẻ xấu gây rối, nên đã bị nhân viên an ninh ngăn lại. Vì lý do an toàn, tất cả vũ khí của người sống sót đều sẽ bị tịch thu. Mong anh có thể thông cảm. Tôi rất hiểu mà. À đúng rồi, anh ơi, tôi còn mấy người bạn ở gần đây nữa. Tôi đi gọi họ đến luôn nhé. Vậy anh mau lên đi. Bên ngoài nguy hiểm lắm. Chỉ sợ bên trong còn nguy hiểm hơn ngoài ấy chứ. Anh Khôn nhanh chóng quay lại gặp cả nhóm. Anh Khôn, tình hình sao rồi? Chỗ này có gì đó không ổn. Chúng ta tuyệt đối không được vào tay không. Nếu xảy ra chuyện gì bất ngờ, chúng ta sẽ trở thành cừu non chờ bị rớt mất. Nói đúng. Chúng ta hãy tìm đường khác vào nhà thi đấu, thăm dò tình hình bên trong trước. Nếu không có vấn đề gì thì hãy vào bằng cổng chính. Thật ra mình có thể vào từ dưới lòng đất mà. Tụi mình đâu phải chuột chuỗi, chẳng lẽ đào hố chui vào chắc? Ngốc à, tụi mình không cần đào, có người đào sẵn rồi. Các công trình công cộng lớn thế này thường có hệ thống thoát nước, kết nối trực tiếp với cống ngầm. Tụi mình có thể đi theo đường cống, tiến vào bên trong nhà thi đấu. Ôi trời, không làm bác sĩ, lại thành ninja rùa rồi. Anh Khôn và Tiểu Chí gật đầu, tán thành kế hoạch của Tiểu Hắc. Cả nhóm thuận lợi tiến vào cống thoát nước. Nơi này cực kỳ tối tăm và ẩm ướt, thỉnh thoảng còn nghe thấy tiếng chuột kêu. Anh Khôn, chỗ này hôi quá đi mất. Tôi bật đèn tin lên, cứ từ từ tiến về phía nhà thi đấu. Cả nhóm bắt đầu quan sát xung quanh. Hai bên cống chảy đầy nước thải đặc sệt. Lối đi cũng lầy lội vô cùng. Trên trần còn nhỏ xuống từng giọt nước. Cẩn thận dưới chân, cứ đi chậm rãi thăm dò phía trước. Men theo đường này chắc sẽ đến khu nhà thi đấu. Không lâu sau, cả nhóm đến trước một cánh cửa. Cửa không khóa, tuyệt vời quá. Cả nhóm rón rén bước vào phòng máy chủ. Họ dùng đèn pin soi quanh bốn phía, phát hiện toàn đồng hồ đo nước, điện và thiết bị. Đây chắc là phòng kỹ thuật điện nước, nghĩa là quanh đây chắc chắn có thang máy và cầu thang. Chúng ta tự soi tìm xem. Mọi người nhanh chóng tìm thấy cầu thang và bắt đầu men theo hướng lên trên. Vào được bên trong rồi, thấy xung quanh là tủ sắt và ghế dài. Chúng ta đã vào được bên trong rồi. Đây là phòng thay đồ. Giờ ta làm gì tiếp theo? Xem kênh Bạch Mỹ sắp chưa? Anh Khôn, tôi là fan ruột của kênh Bạch Mỹ sắp đó. Lần này tôi hiểu ý anh rồi. Tốt lắm, vì ống thông gió khá hẹp. Lần này tôi và Tiểu Hắc sẽ đi do thám. Tiểu Chí và Kế Giáo ở lại giữ phòng thay đồ, chặn cửa lại. Anh Khôn, anh thiên vị quá. Tôi cũng muốn làm điệp viên một lần. Hậu cần cũng là đặc vụ mà. Anh Khôn và Tiểu Hắc tháo hết trang bị thừa, chuẩn bị nhẹ nhàng lên đường, chỉ mang theo một đèn tin. Cả hai thành công chui vào ống thông gió, cùng bò chậm từng chút một. Không biết đã đi bao lâu, họ nghe thấy âm thanh vọng từ bên dưới. Tiểu Hắc lập tức tắt đèn pin, nhìn xuống qua khe ống thông gió. Là các người đã làm hỏng hết rồi. Tôi đã dặn bao nhiêu lần rồi, khi tiêm virus vào huyết thanh, không được tiêm quá liều, không thì đối tượng sẽ chết ngay lập tức. Phí phạm biết bao nhiêu mẫu thí nghiệm. Giờ người đến nhà thi đấu càng lúc càng ít. Chuột bạch của ta cũng càng ngày càng hiếm.
Từ nay đừng để chuyện này xảy ra nữa. Rõ chưa? Đừng có giả vờ đáng thương với tôi. Bên trên vừa ban hành lệnh mới. Trong vài ngày tới, ngoài thí nghiệm, phải đặt thêm thuốc nổ quanh trung tâm thành phố. 3 ngày nữa, chúng ta sẽ rút lui. Lúc đó nơi này sẽ bị san bằng. Đại ca, làm vậy không quá tàn nhẫn sao? Tàn nhẫn, đây là cái giá cần trả để cứu nhân loại. Hy sinh một số ít người, đổi lấy sinh mạng của số đông, thả để virus hoành hành khắp nơi. Đó mới là sự tàn nhẫn thật sự. Chúng ta chính là ngọn hải đăng của nền văn minh nhân loại. Nghe nói tiến sĩ đã có tiến triển trong nghiên cứu, đã chiết xuất thành công huyết thanh mới. Nghe nói nguồn gốc, cô bé đó đã kháng được virus zombie. Chỉ là có chút biến dị. Điểm yếu duy nhất là thần trí hơi mất kiểm soát. Đợi đến khi vaccine được sản xuất hàng loạt, chúng ta sẽ là những người đầu tiên được lợi. Tuyệt vời rồi, lúc đó thế giới có thể trở lại hòa bình. Ha ha, khi vaccine thành công, chúng ta muốn cho ai thì cho. Ai ủng hộ tiến sĩ thì mới được nhận. Không chỉ khôi phục hòa bình thế giới, chúng ta còn có thể trở thành ngọn hải đăng của nhân loại. Đến lúc đó, thế giới sẽ thuộc về tiến sĩ. Muôn năm tiến sĩ. Anh Khôn nhận ra, tình hình còn nghiêm trọng hơn tưởng tượng. Họ phải lập tức quay lại báo cho Tiểu Chí. Ai đó? Anh Khôn và Tiểu Hắc giữ bình tĩnh. Chắc chỉ là chuột chạy ngang thôi, đại ca. Dạo này nên cảnh giác hơn thì hơn. Đến giờ đổi ca tuần tra rồi đấy. Đi thôi, bọn họ mở cửa rời đi. Cho đến khi cánh cửa đóng lại, anh Khôn và Tiểu Hắc mới dám thở mạnh. Hú hồn thật đấy Khôn ca, chúng ta rút thôi. Hai người quay lại đường cũ. Trên đường không gặp thêm nguy hiểm nào. Khôn ca, mặt hai anh tái mét kìa. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Anh Khôn kể lại toàn bộ những gì họ nghe và thấy, một cách chi tiết cho mọi người. Thí nghiệm trên người, mẹ kiếp, đúng là tà ác. Đáng chết thật. Tiến sĩ Bạch, sao cái tên này nghe quen thế nhỉ? Tôi nhớ ra rồi, đó là một tổ chức khủng bố quốc tế. Trước đây bố tôi từng nhắc tới. Nhưng tổ chức này đã yên ắng suốt nhiều năm rồi. Không ngờ giờ lại mạnh thế này. Có người trong đấy, mau mở cửa. Ôi không. Xung quanh bãi đỗ xe dưới lòng đất là một mảng tối om. Khắp nơi trong Gaza đầy mùi dầu máy, cùng với mùi khét của bụi bặm. Người này tập trung tinh thần. Trong bóng tối, chỉ còn lại âm thanh đập mạnh mẽ của trái tim đang đè nén. Từ xa, tiếng bước chân đứt quãng, lúc có lúc không. Hướng 9 giờ có ít nhất 2, 3 người, nghe tiếng không giống xác sống. Mọi người nắm chặt khẩu súng M4 thu được từ tay lính. Chúng siết chặt đến nỗi tay phát trắng. Lạnh toát từ thân súng khiến họ ổn định lại tâm trí. Sự lạnh lẽo từ súng giúp họ lấy lại bình tĩnh. Tiểu Hắc canh chừng động thái của trực thăng ở cửa vào. Tiểu Chí bảo vệ cánh trái. Tiến lên cùng tôi. Hạn chế bị tấn công, ưu tiên tấn công vào chân. Trong ánh sáng ngược, 3 bóng người hiện ra. Người ở giữa đứng cao bên trái diều. Một người đàn ông cầm súng lục. Ma sân của súng chĩa thẳng vào mọi người. Bên phải là một cô gái không lớn tuổi lắm. Cô ấy cầm súng bắn tỉa nhắm vào mọi người. Lùi lại nếu không tôi sẽ bắn xuyên thủng mắt các người. Tiểu Vũ, đừng nóng vội. Chờ đã, nhìn súng của họ. Các người là người của Bạch Ngân Minh. Không, chúng tôi không phải người của Bạch Ngân Minh. Chúng tôi cướp được súng này. Chúng tôi đã nổ tung xe của họ trong nhà thi đấu. Bây giờ chúng tôi đang chạy trốn khỏi sự truy đuổi của họ. Bạch Ngân Minh dùng nhà thi đấu làm nơi thử nghiệm cơ thể người. Họ dự định 3 ngày nữa sẽ cho nổ thuốc nổ ở trung tâm thành phố. Xin lỗi,
đã làm mọi người hoảng sợ. Chúng tôi là nhóm trốn thoát từ nhà thi đấu. Chúng tôi biết Bạch Ngân Minh đang làm thí nghiệm cơ thể người. Chúng tôi chỉ là người may mắn thoát ra được. Không ngờ họ lại tàn nhẫn đến vậy. Muốn kích nổ thuốc nổ và tiêu hủy chứng cứ. Vậy là Tiểu Tuyết sẽ chết trong biển lửa rồi. Không, không phải vậy đâu. Mọi người, đây không phải là nơi để nói chuyện. Các người đi theo tôi. Tính toán, cả nhóm được dẫn đến một bãi đỗ xe dưới lòng đất. Phòng chứa đồ rất gọn gàng. Có rất nhiều nguồn tài nguyên sinh hoạt được xếp gọn gàng. Bên trong còn có một ông lão tóc bạc phơ đang ngồi. Ông mặc áo choàng trắng. Nhìn có vẻ như là một nhà khoa học. Ông lão nói, những người này là những người may mắn trốn thoát từ nhà thi đấu. Những người sống sót. Ông lão quan sát một lượt nhóm người đang tính toán. Xin chào các bạn, tôi là nhà khoa học của Bạch Âm Mưu trước đây. Chuyên nghiên cứu virus. Xin đừng hiểu lầm, tôi không phải là kẻ xấu. Vì nếu không, tôi đã không phải trốn ở đây. Ông là người bị Bạch Ngân Minh truy nã. Ông ấy không phải là người xấu. Mọi người lần lượt tự giới thiệu. Người sửa chữa là anh Đông, công nhân điện lực. Người cầm súng là một sinh viên trường cảnh sát. Khi ánh sáng chiếu vào, trông anh ấy rất sáng ngời. Còn ông lão tóc bạc trắng là một nhà khoa học trước đây của Bạch Ngân Minh. Nhưng ông đã từ chối làm thí nghiệm cơ thể người. Vì thế, ông đã bị loại bỏ trong tổ chức Bạch Ngân Minh. Cuối cùng, ông bị người học trò tính kế, mất vị trí là một nhà khoa học. Sau đó, vì tự ý thả những người sống sót, ông đã bị giam lại. Ông cùng nhóm Tiểu Vũ bị giam chung. Cháu gái của ông, Tiểu Tuyết, cũng bị buộc phải trở thành thí nghiệm. Tiểu Tuyết là một cô bé tốt bụng. Khi tôi bị giam giữ ở nhà thi đấu, cô ấy luôn lén lút mang đồ ăn vặt cho tôi. Nhà thi đấu được bảo vệ rất nghiêm ngặt. Các bạn đã làm sao mà thoát ra được? Chúng tôi là nhóm sống sót đầu tiên đến nhà thi đấu. Trong 2 tuần đầu, nhà thi đấu có quân đội bảo vệ. Nhưng rất nhanh, Bạch Ngân Minh đã thả thuốc độc bán tính vào nước, đột nhập vào nhà thi đấu. Sau đó, họ đe dọa quân đội bằng mạng sống của dân chúng để buộc họ rút lui. Quân đội chỉ còn cách phải rút lui. Sau đó, quân đội đã tổ chức một chiến dịch cứu viện. Chúng tôi nhân lúc Bạch Ngân Minh đang đối đầu với quân đội để tiến hành không kích, lợi dụng sự hỗn loạn mà thoát ra. Thật không ngờ, Bạch Ngân Minh lại mạnh mẽ đến vậy. Họ lại có thể đánh bại quân đội. Thực ra, vụ bùng phát virus cũng do Bạch Ngân Minh gây ra. Bạch Ngân Minh đã phát hiện một mảnh hổ phách ở Nam Cực cách đây 1 năm, và bên trong là một con muỗi đã hút đầy máu. Dự đoán rằng nó đã tồn tại khoảng 20 triệu năm. Trong đó vẫn còn chứa máu của con muỗi hút máu. Sau đó, họ lấy mẫu máu ra, đem máu đó nuôi cấy trong môi trường thí nghiệm. Sau khi lọc mẫu, họ phát hiện một loại virus cổ xưa. Loại virus này không chỉ chịu được kiềm và axit mà còn chịu được nhiệt độ cao. Đây có phải là siêu virus không? Ban đầu, họ chỉ vì tò mò mà dùng các tế bào động vật để nuôi cấy. Nhưng virus không phát triển. Một lần tình cờ, họ dùng tế bào người để nuôi cấy. Kết quả lại bất ngờ. Hoạt tính của virus tăng mạnh và bắt đầu sinh sôi nhanh chóng. Sau đó, những kẻ tàn ác bắt đầu tiến hành thí nghiệm trên cơ thể người sống. Phát hiện ra rằng người nhiễm bệnh có triệu chứng tương tự bệnh dại giai đoạn cuối, nhưng chu kỳ phát bệnh rất ngắn. Và nó gây tổn thương nghiêm trọng đến tế bào não, khiến người bệnh chết não nhanh chóng, biến họ thành xác sống, thành những cái xác không hồn. Họ đặt tên virus là Án Phỉ 1. Sau đó, Bạch Ngân Minh đã sử dụng công nghệ tăng sinh tế bào. Bạch Ngân Minh đã tạo ra một môi trường lý tưởng để nuôi cấy virus. Họ bắt đầu nuôi cấy virus trên quy mô lớn. Hiện nay, các thành phố đều đang đối mặt với sự bùng phát của dịch bệnh. Kẻ đứng sau tất cả chỉ có thể là một người, đó chính là Bạch Ngân Minh. Thật là một kẻ phản nhân loại. Bạch Ngân Minh quả là một khốn nạn. Họ làm như vậy mà không sợ bị tự hủy diệt sao? Chúng là những kẻ điên rồ. Từ khi họ bắt đầu làm thí nghiệm trên người sống, tôi đã mất hết niềm tin vào tổ chức này. Thực ra, vaccine đã được nghiên cứu xong từ lâu rồi, nhưng đó chỉ là vaccine cho virus Enfer1. Ý là sao? Virus không chỉ có một loại.
Còn virus gốc chỉ có một loại. Nhưng virus đột biến thì vô số. Ban đầu, họ không hài lòng với những gì virus Alpha 1 thể hiện. Họ tiếp tục nuôi cấy và tăng sinh virus, chọn lọc ra những loại virus có mức độ đột biến cao. Sau đó thử nghiệm trên cơ thể sống. Những virus thể hiện tốt sẽ được giữ lại. Sau đó tiếp tục tăng sinh virus trên quy mô lớn. Vậy là virus không chỉ có loại Alpha 1 mà còn có Alpha 2, Alpha 3 và nhiều loại khác. Thì ra là vậy. Những lời nặng nề như tảng đá lạnh rơi vào không khí của bãi đỗ xe, đánh mạnh vào tâm trạng mọi người. Alpha 1 chỉ là bước khởi đầu. Alpha 1 là nền tảng, là hạt giống. Nhưng tham vọng của Bạch Ngân Minh không chỉ có vậy. Họ coi đây là chìa khóa cho sự tiến hóa, một công cụ để chọn lọc và tăng cường. Họ lợi dụng virus Alpha với khả năng phá hủy cực kỳ mạnh mẽ đối với hệ thần kinh và khả năng xâm nhập tế bào cực kỳ cao, làm cơ sở để phát triển. Họ tiếp tục điều chỉnh và kích thích sự biến dị có hướng. Beta 1 tăng cường khả năng lây nhiễm, hiệu suất truyền bệnh tăng 30%. Beta 2 hy sinh một phần khả năng lây nhiễm, nhưng thời gian ủ bệnh rút ngắn chỉ còn vài chục phút. Bệnh phát nhanh chóng. Beta 3 nhắm vào mô cơ, tăng cường sức mạnh cho người bị nhiễm. Tốc độ tăng mạnh. Đó chính là những xác sống chúng ta thấy, di chuyển nhanh chóng. Âm thanh từ người đàn ông mang một sự bình tĩnh của nhà khoa học, nhưng không thể che giấu đôi mắt đầy lo âu. Mỗi lần biến dị đều là sự trả giá của vô số thí nghiệm đau đớn trên cơ thể sống. Và cái chết, họ không nghiên cứu thuốc giải, mà đang tạo ra những vũ khí mạnh mẽ hơn, những vũ khí đáng sợ hơn. Virus nguyên thủy trong hổ phách còn giống như chiếc chìa khóa mở cánh cửa căn đô dưa. Vì vậy, những xác sống lang thang ngoài kia có thể đã là virus thuộc CGCB4, thậm chí là các loại bệnh còn cao cấp hơn. Virus Alpha, người nhiễm chủ yếu còn lại bản năng cắn xé. Nhưng virus beta, đặc biệt là các biến thể gần đây, trong hồ sơ quan sát của Bạch Ngân Minh, đã bắt đầu thể hiện những dấu hiệu hợp tác tập thể nguyên thủy. Những dấu hiệu này thậm chí là có phản ứng đồng nhất với các kích thích nhất định. Rất có thể đây là sự tận dụng một số chức năng thần kinh còn sót lại của vật chủ trong quá trình virus liên tục biến thể. Họ thậm chí đã thử cấy ghép một số đoạn ghi đặc biệt vào virus làm vật chủ, mong muốn kiểm soát hướng tiến hóa này một cách nhân tạo. Bọn điên, thật sự là những kẻ điên rồ. Chúng xem con người như những con chuột thí nghiệm. Trời đất vô tình, lấy muôn loài làm vật thử, Bạch Ngân Minh thật sự cho rằng mình là đấng sáng tạo. Một đám điên rồ coi mạng sống của con người như cỏ rác. Điều đáng sợ nhất là họ đã có thể chống lại quân đội. Họ đã hoàn toàn mất kiểm soát. Đúng vậy, và họ đã có kế hoạch từ trước. Không chỉ phát tán virus ra khắp các thành phố, họ còn cắt đứt nguồn cung cấp điện và nước của toàn thành phố. Thật khó tưởng tượng, đây là việc một tổ chức khủng bố có thể làm được. Ý anh là họ đã xâm nhập vào mọi bộ phận của chính phủ thành phố. Đúng vậy, theo thông tin do ông lão cung cấp. Có thể nói chính xác là họ đã xâm nhập vào toàn bộ quốc gia, vào tất cả các cơ quan trọng yếu. Nghe đến đây, mọi người đều thở hắt ra một hơi. Vậy thì làm sao? Chỉ bằng chúng ta muốn đánh bại họ thì chẳng khác gì trò trẻ con. Chúng ta chắc chắn không thể làm được. Nhưng nếu có thể giao những tài liệu này cho chính phủ thì chắc chắn sẽ giúp chính phủ đẩy nhanh nghiên cứu và phát triển vaccine. Nhưng chúng ta làm sao để liên lạc được với chính phủ? Bây giờ ngay cả việc tự bảo vệ mình còn khó. Hơn nữa, chính phủ đã bị họ xâm nhập rồi. Có quá nhiều yếu tố không chắc chắn. Thật là nan giải. Chúng ta có thể giao cho quân đội. Quân đội khó bị xâm nhập hơn các cơ quan chính phủ. Sau đó, họ sẽ chuyển tài liệu lên các cấp cao của quốc gia. Anh nói đúng. Chúng ta sẽ giao những tài liệu nghiên cứu này cho quân đội.
Cậu nói đúng, đừng trách tôi đã một ngày không ăn gì rồi. Tôi đâu phải làm bằng sắt, dù là làm bằng sắt, không phải vẫn có câu nói cũ sao? Người là sắt, cơm là thép, không ăn một bữa sẽ đói rã rời. Tiểu Chí một mình phát ra âm thanh như trống trận, lại tiếp tục phát ra một tiếng âm ầm. Trong bãi đỗ xe yên tĩnh, âm thanh đó vang lên đặc biệt rõ ràng, lập tức phá vỡ tâm trạng nặng nề của mọi người, khiến mọi người bật cười. Cậu Chí, tôi thấy không phải cậu đói đâu, mà trong bụng cậu có một con quái vật. Nó chuyên làm sống lại bầu không khí vào thời khắc quan trọng. Cười gì mà cười, ăn là thiên hạ, không ăn có tội sao? Đói bụng có phải phạm pháp không? Tiểu Chí, cậu xem họ không có chút lòng thương xót nào cả. Cơ thể tôi, những cơ bắp này chính là máy tiêu hao năng lượng. Không thì cậu tính thử xem, hôm nay tôi tiêu hao bao nhiêu năng lượng? Theo mức độ hoạt động của cậu hôm nay, độ ồn của tiếng hét và lượng tiêu hao khi chạy, ước tính một cách dè dặt tương đương với mây mơ, khoảng 100 vòng chạy đi chạy lại. Ha ha ha, lần này ngay cả mọi người cũng không nhịn được cười. Mọi người cuối cùng cũng có thể thư giãn đôi chút. Là vậy rồi, là vậy rồi. Mọi người nói đúng, cậu Chí nói đúng. Bầu trời rộng lớn, đất đai bao la, nhưng dạ dày vẫn là lớn nhất. Cũng phải ăn no mới có sức mà nghĩ kế hoạch. Tiểu Vũ, cậu xem, hôm nay nhỏ ăn quá nhiều rồi đấy. Chúng ta ăn thôi. Không khí căng thẳng được giảm nhẹ một cách nhanh chóng chỉ bởi 2 từ ăn cơm. Bạch Ngân Minh không coi con người là gì, nhưng chúng ta không thể bỏ đói chính mình. Chúng ta cũng phải chăm sóc dạ dày của mình. Mùi thơm của canh và bánh đang tỏa ra trong bãi đỗ xe lạnh lẽo. Nó xua đi mùi rỉ sắt và bụi bẩn trong không khí. Tiểu Chí suýt nữa đã để nước miếng rơi ra. Cậu bạn trẻ đói quá rồi phải không, ăn thêm đi. Ngon quá. Thật sự rất thơm, anh Đông. Kỹ năng của anh đủ để mở một quán ăn rồi. Tiểu Hắc, đừng chỉ lo ăn nhé, cho chúng tôi đánh giá đi. Ăn không nói, làm việc không lắm lời. Ăn khi không nói sẽ ảnh hưởng đến tiêu hóa. Hơn nữa, ăn mà không để ý dáng vẻ thì chết chắc. Anh Đông, cảm ơn anh, món ăn rất ngon. Tiểu Quân nhìn nhóm người ngồi quây quần cùng nhau. Tâm trí sáng suốt và điềm tĩnh của người đàn ông, tấm lòng ấm áp và đáng tin của anh Đông, vẻ nhanh nhẹn và sắc bén của Bạch Tử Kỳ và sự đáng yêu của Tiểu Vũ. Cùng với những người bạn đã cùng nhau sống sót. Dù đang ở trong tuyệt vọng, nhưng ít nhất lúc này chúng ta không phải chiến đấu một mình. Tiếp theo chúng ta tính sao? Các bạn chuẩn bị đi đâu? Chúng tôi định đi đến hầm trú ẩn ngoài thành phố. Nơi đó vị trí ẩn nấp tốt và nguồn tài nguyên dự trữ cũng khá đầy đủ. Nghe nói có vài nhóm quân đang hoạt động gần đó. Thông tin nghiên cứu của ông lão rất quan trọng. Phải tìm một nơi an toàn để bảo vệ. Sau đó sẽ nghĩ cách liên lạc với quân đội đáng tin cậy. Chúng ta không thể ở lại lâu ở đây. Bạch Ngân Minh có sức mạnh quá lớn trong thành phố. Không biết trực thăng sẽ lại quét qua lúc nào. Chúng tôi ban đầu cũng định đến trạm thu phí cao tốc, sau đó rời khỏi thành phố, đi về phía Bắc xem có thể gặp quân đội không. Lộ trình chúng tôi khá giống nhau. Anh Đông, anh Bạch, có muốn đi cùng không? Càng đông càng mạnh. Trên đường cũng sẽ có người hỗ trợ, đặc biệt là có ông lão và Tiểu Vũ đi cùng. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Cùng đi thôi, phải cùng đi. Cậu Chí nói đúng. Thời buổi này mà đi một mình quá nguy hiểm. Chúng ta đoàn kết lại. Vậy là quyết định rồi. Xác định mục tiêu. Không khí lại sôi động lên. Tiểu Hắc và Tiểu Chí bắt đầu hứng thú nghiên cứu các khẩu súng vừa cướp được. Bạch Tử Kỳ thì làm huấn luyện viên tạm thời, kiên nhẫn giải thích về bảo dưỡng và an toàn. Tiểu Vũ tò mò ngồi nghe bên cạnh. Tiểu Chí và cậu Chí lấy bản đồ ra, cùng anh Đông lên kế hoạch cho tuyến đường tốt nhất. Anh Đông, với sự quen thuộc về bố cục thành phố, chỉ ra vài con đường nhỏ tránh xa các tuyến chính và khu vực xác sống. Các con đường này an toàn hơn nhiều. À, các bạn theo tôi.
Ôi trời ơi! Phòng trực ban trong Gaza, những món đồ trong kho này rất quý giá. Các anh em đã mang về những món đồ dùng để bảo vệ và tuần tra. Chúng ta thật may mắn. Đêm khuya, công tác thay phiên các đêm được lên kế hoạch. Cậu và cậu gác ca đầu. Bãi đỗ xe lại yên tĩnh. Chỉ còn lại tiếng thở và thi thoảng nghe tiếng nước nhỏ giọt. Cậu Chí, dù hôm nay suýt nữa thì bỏ mạng, nhưng có cơm, có thịt, có súng, còn có những người bạn đáng tin cậy. Cảm giác như mình đã có giá trị. Anh Khôn nhìn gương mặt nghiêm túc hiếm có của Tiểu Xảo và cười nhẹ. Không nói gì, chỉ vỗ vai cậu ấy. Bên ngoài Gaza trong bóng tối, thỉnh thoảng có tiếng trực thăng. Những ánh sáng yếu ớt từ trên cao lướt qua thành phố. Nhưng trong góc nhỏ này của Gaza, cả một không gian ấm áp. Và với kỳ tích của hành trình chưa biết về ngày mai, hy vọng dường như lại trở nên gần gũi hơn một chút. Sáng ngày mồng 1, anh Khôn tỉnh dậy. Thấy Tiểu Hắc và Tiểu Chí đang lau chùi vũ khí, cậu Chí không khỏi cười khổ. Khôn ca, giờ mấy rồi? Bên cạnh, Tiểu Xảo bị tiếng nói của Tiểu Hắc làm tỉnh giấc. Khôn ca, mấy giờ rồi? Đã 8 giờ rồi, chúng ta ra ngoài thu thập thông tin thử xem, nếu không có ai đuổi theo, chúng ta sẽ sớm rời đi. Dự đoán là Bạch Ngân Minh sẽ không tổ chức tìm kiếm trên diện rộng đâu, họ cũng sợ gây ra hoảng loạn, dù sao trong vài ngày tới sẽ vẫn có người sống sót. Đến nhà thi đấu. Nói chuyện một lát, mọi người cũng lần lượt tỉnh dậy. Anh Đông, các anh tỉnh rồi à? Chúng tôi định ra ngoài thăm dò một chút. Sau khi xác định an toàn, chúng ta sẽ bắt đầu lên đường. Làm vậy của thật an toàn hơn. Để tôi cùng tham gia thăm dò. Tôi nói chúng ta ăn trước gì rồi đi. Ra ngoài mà chỉ biết ăn. Ra ngoài mà chỉ lo ăn thì sao được. Mọi người ăn qua loa chút bánh mì và bánh quy đóng gói. Ăn xong, cuối cùng đã quyết định danh sách thám hiểm. Anh Khôn, Tiểu Xảo, anh Đông và Bạch Tử Kỳ. Mọi người nhanh chóng chuẩn bị đồ đạc, cầm theo súng săn và súng trường tấn công, để phòng trường hợp có tình huống khẩn cấp. Chúng ta không ra trực tiếp từ Gaza, ra ngoài như vậy quá nguy hiểm. Chúng ta sẽ từ cầu thang của Gaza lên tầng cao của tòa nhà này. Dù có gặp phải xác sống trên đường, tiếng súng cũng không thu hút sự chú ý của Bạch Ngân Minh. Những tên quái vật của chúng ta. Mọi người theo tôi biết cầu thang ở đâu. Mọi người theo anh Đông lặng lẽ tiến tới cầu thang. Đi qua cửa Gaza, thấy 2 chiếc xe máy vẫn đậu yên ở đó. Anh Khôn và Tiểu Xảo thở phào nhẹ nhõm. Anh Đông, tòa nhà này có bao nhiêu tầng? 20 tầng, chắc sẽ không lâu nữa đâu. Trời ơi, khi nào mới hết đây? Đừng than vãn nữa, cố lên, sắp đến rồi. Mọi người bắt đầu tách ra theo chỉ thị của Bạch Tử Kỳ, đi dò xét tình hình. Bắt đầu quan sát tình hình bên dưới tòa nhà. Tăng cường phòng thủ tại nhà thi đấu, nhưng không sử dụng trực thăng. Như vậy, chúng ta sẽ không dễ bị phát hiện. Tốt, đây là tin tốt với chúng ta. Bạch Ngân Minh đã tăng cường phòng thủ tại nhà thi đấu. Điều này có nghĩa là họ sẽ không dồn quá nhiều sức vào việc truy lùng chúng ta. Chúng ta hiện tại ở một vị trí cách nhà thi đấu một quãng đường khá xa. Chúng ta có thể lên đường ngay. Càng sớm rời khỏi chỗ này càng tốt. Anh Khôn nói đúng. Thực sự là có sự thay đổi. Mọi người nhanh chóng xuống tầng dưới. Một thời gian sau, họ đến được Gaza dưới đất. Mọi người gặp nhau tại đây. Anh Khôn nói với mọi người tình hình hiện tại. Mọi người đều đồng ý rời đi ngay lập tức. Tiểu Chí và Tiểu Hắc, trong khi đợi anh không quay lại cũng không ngồi yên. Họ đã tìm thấy 2 chiếc xe đẩy siêu thị và một số dây thừng. Xe máy có sức chứa tối đa là 3 người. Lát nữa chúng ta sẽ dùng dây thừng buộc xe đẩy vào một bên của xe máy.
Như vậy không chỉ mọi người đều có thể ngồi lên xe máy, mà còn có thể mang thêm được nhiều vật dụng, mang theo đồ rời đi. Đây chắc là dây thừng nàn lan, rất bền. Thực ra trong Gaza có khá nhiều xe máy, đáng tiếc là không có chìa khóa. Anh Đông, có xe cũ không? Nếu là xe cũ, tôi có thể chỉnh lại mạch điện tạm thời, không cần chìa khóa vẫn có thể chạy xe máy. Tôi chưa kiểm tra kỹ, cậu nhanh đi theo tôi xem thử. Hai người đến khu để xe máy. Quả thật tìm thấy hai chiếc xe máy cũ. Thành công khởi động xe bằng cách của người lớn. Hai người cưỡi xe máy quay lại phòng vật dụng. Mẹ kiếp, Tiểu Hắc, cậu cũng tài ghê, không ngờ lại biết nhiều như vậy. Tất nhiên rồi, đây gọi là thiên tài xuất chúng. Cậu nghĩ ai cũng giống như cậu, chỉ có cơ bắp. Não bộ đơn giản thôi à? Để mang theo nhiều đồ hơn, mọi người quyết định buộc xe đầy và xe máy vào với nhau. Xe đầy áp đồ. Xe máy lao nhanh trên con đường. Dọc đường là những chiếc xe lật ngửa. Đường xá cực kỳ tồi tệ. Tốc độ di chuyển của đoàn xe giảm mạnh. Tiểu Hắc, phía sau bọn họ gần như đã đuổi kịp chúng ta rồi. Chuyện gì vậy? Giữ bình tĩnh. Nhắm vào đầu bọn chúng. Làm tốt lắm, Tiểu Xảo. Nhìn vậy, tôi cũng có thể trở thành xạ thủ giỏi được đấy. Ông lão, liệu đây có phải là virus beta CGC không? Trong các tài liệu nghiên cứu trước đây, tôi chưa từng thấy xác sống nào di chuyển nhanh như vậy. Và khả năng chống đỡ cực kỳ mạnh mẽ. Liệu đây có phải là giống mới đột biến không? Có thể, sau thời gian dài bùng phát virus xác sống. Theo quy luật sinh tồn của tự nhiên, những chủng virus cuối cùng sẽ tự chọn lọc và sẽ ngày càng mạnh mẽ. Chị em là Bạch Ngân mình đã lựa chọn được giống virus đột biến mới trong phòng thí nghiệm. Nếu đúng vậy, thì tình hình sẽ rất tồi tệ. Lời của ông lão như một quả bom nổ trong đầu mọi người. Mọi người bắt đầu im lặng, không ai lên tiếng. Bầu trời dần tối lại. Mọi người đến trước một cánh cửa sắt lớn. Anh Đông dùng súng săn bắn vỡ ổ khóa cửa. Mọi người đi vào sâu trong hầm trú ẩn. Cuối cùng, mọi người đến khu vực an toàn. Phát hiện có một máy phát điện chạy dầu. Mấy anh em gặp nhau, thật là duyên phận. Sau này chắc chắn chúng ta sẽ gặp lại. Gặp lại nhé. Chúc các bạn đi đường may mắn. Mong gặp lại các bạn. Nhớ phải giao tài liệu này cho những người đúng đắn. Tôi hứa với bạn. Ông lão, thật sự bồ công anh có thể nhớ mặt trời không? Tiếng động cơ xe máy vang lên trong không gian im lặng. Khi xe ra khỏi ngọn đồi, họ nhìn thấy bóng dáng thành phố xa xa, mơ ảo. Hình ảnh những tòa nhà cao tầng đổ sập như một sân khấu khổng lồ. Chúng ta không cần phải là người cứu thế, chỉ cần đưa ngọn lửa đến đúng nơi cần đến. Cánh cửa xe lao nhanh qua mặt đường. Câu, không phải xây bằng bùn, mà là bồ công anh héo úa, ngập trong mưa. Mẹ kiếp, cánh cửa này sao lại khóa rồi? Chắc là có người bên trong. Ai mà ở đây chứ? Nhà thi đấu đã bị phong tỏa 1 tuần rồi. Mọi người đã bị đưa vào phòng cách ly. Nếu có ai trốn ở đây thì họ đã chết đói lâu rồi. Thôi đi thôi, hai cậu đừng nói linh tinh nữa. Chúng tôi đã tuần tra 12 giờ rồi, mệt chết tôi rồi.
Cuối cùng cũng có thể tìm được chỗ nghỉ ngơi. Chúng ta nghỉ ngơi một lát. Được rồi, đến đi. Mọi người để đồ đạc xuống bên ghế. Sau đó nằm ngả ra đất. Tôi nghe thấy tiếng ngáy, liền nhẹ nhàng bước ra ngoài. Anh Khôn, mọi người lấy vũ khí của họ. Tiểu Xảo lấy đạn từ dây đeo của họ. Tên lính nằm trên ghế cũng xoay người, làm mọi người toát mồ hôi lạnh. Nhưng may mắn là không ai tỉnh dậy. Sau khi lấy được vũ khí, mọi người nhanh chóng di chuyển đến cống ngầm. Không lâu sau, mọi người đã đến được cống ngầm như lần trước. Tôi thật sự chưa bao giờ sờ vào súng thật trong đời. Lần này thật sự đã sướng rồi. Nếu tôi không nhầm, súng này chắc là khẩu M4, súng trường tấn công. Sức mạnh thật sự rất khủng khiếp. Nơi này không phải chỗ tầm thường. Việc cấp bách bây giờ là chúng ta phải nhanh chóng trở lại ga dưới đất và lên xe máy, rời khỏi đây ngay. Cửa ra sắp tới rồi, nhớ quan sát xung quanh trước khi ra ngoài. Không có gì nguy hiểm, nhưng tình hình của cậu Chí hiện giờ rất khó khăn. Đúng vậy, rất khó khăn. Không ngờ chính phủ đã bị tổ chức khủng bố này thay thế. Chúng không chỉ thực hiện các thí nghiệm trên người, mà còn lên kế hoạch gây nổ. Chúng thật sự không có nhân tính. Chúng thật đáng ghét, không khác gì xác sống còn tồi tệ hơn. Thật sự tôi muốn cầm súng bắn hết bọn chúng. Tôi nghĩ chúng ta hiện giờ phải tránh đối đầu trực tiếp với chúng. Còn về những người trong nhà thi đấu, phải làm sao đây? Họ giờ chỉ là cá nằm trên thớt, bị chúng dắt theo ý muốn. Chúng ta muốn cứu những người trong nhà thi đấu. Nói khó hơn lên trời. Đối đầu với những kẻ khủng bố này, không khác gì đánh đá vào trứng. Đừng tự giết mình. Cậu Chí, chúng ta phải làm gì đó chứ. Không thể đứng nhìn mọi người đi vào miệng hổ như thế được. Vì chúng ta không thể cứu được người trong đó, thì chúng ta phải ngừng cho người ngoài vào, không để bọn chúng vào nhà thi đấu. Tôi cũng đang có ý định này. Chúng ta có thể gây rối xung quanh khu vực nhà thi đấu. Bằng cách này, bọn chúng sẽ không dám dễ dàng vào khu vực nhà thi đấu. Chúng ta có thể lợi dụng màn đêm, bắn vào bình xăng của xe của chúng từ chỗ tối, gây ra một vụ nổ. Nhà thi đấu có 3 lối vào. Chúng ta 4 người sẽ làm nổ 3 lối vào từ 3 hướng khác nhau. Với cách này, sự chú ý của chúng sẽ bị phân tán rất nhiều. Chúng sẽ khó tập trung sức lực để bắt được chúng ta. Chúng ta sẽ làm như vậy. Tiểu Chí và Tiểu Hắc sẽ phụ trách lối vào gần ga nhất. Còn tôi và Tiểu Xảo sẽ phụ trách 2 lối vào còn lại. Chúng ta sẽ đi xe máy tới. Khi các bạn nghe thấy 2 tiếng nổ thì các bạn nhanh chóng quay lại ga. Cả hai phải nhanh chóng quay lại ga sau khi hoàn thành nhiệm vụ. Chúng tôi sẽ lái xe máy với tốc độ tối đa quay lại. Khi mọi người tụ họp đầy đủ, chúng ta sẽ nhanh chóng rời khỏi thành phố, hướng đến trạm thu phí cao tốc. Kế hoạch của Khôn ca thật hoàn hảo. Chúng ta sẽ làm một trận lớn đây, làm cho nơi này hỗn loạn lên. Chúng ta phải chú ý đến việc ẩn nấp. Khi mở súng, phải giữ kín. Bây giờ tôi sẽ dạy các bạn cách sử dụng súng trường đúng cách. Dưới sự hướng dẫn cẩn thận của anh Khôn, mọi người đã cơ bản nắm được cách sử dụng súng trường. Chúng ta sẽ di chuyển nhẹ nhàng. Các túi xách sẽ để lại ở đây. Để tránh gây chú ý, chúng ta sẽ quấn súng trong áo. Khi đến vị trí, chúng ta sẽ lấy ra. Trời bắt đầu mưa nhẹ. Sương mù bao phủ khắp nơi. Cơn gió lạnh từ ga thổi qua. 4 người nhanh chóng lắp ráp vũ khí. Cậu Chí vẽ nhanh một sơ đồ tuyến đường đơn giản. Tiếng nổ là tín hiệu duy nhất. Sau khi xe ở cửa đông và tây nổ, chúng ta phải nhanh chóng làm nổ bình xăng xe ở cửa nam. Nếu không, sự phân tán sẽ tạo ra một cái bẫy. M4 sẽ có độ giật khi bắn. Cây súng phải giữ ổn định. Sau khi bắn 3 viên, phải đổi vị trí ngay lập tức. Nắm vào đáy bình xăng, giữ họng súng nửa in dưới. Liên tục bắn 3 viên rồi lập tức thay đổi vị trí. Tiến hành chiến thuật này, mọi người tách ra và di chuyển về các vị trí đã định. Nhanh chóng, mọi người đã đến các điểm vị trí đã chuẩn bị trước và bắt đầu tìm chỗ ẩn nấp phía sau các vật cản. Anh không quan sát cửa đông từ vị trí cao. Nhiều xe tải đậu hai bên hành lang. Chú ý, quan sát cửa đông. Chú ý, quan sát cửa đông. Ha ha, làm thế nào để biểu diễn đây?
Đừng đứng nữa, chúng ta phải nhanh chóng rút lui. Kẻ xâm nhập ở đó. Tiểu Xảo và Tiểu Hắc vừa nhìn thấy đã bị phát hiện. Họ bắt đầu chạy thục mạng về gà rào dưới đất. Chết tiệt, đừng đuổi theo nữa. Hy vọng Khôn Ca và cậu ta đến kịp. Đến điểm hẹn tiếp viện chúng ta. Bên kia, Khôn Ca và Tiểu Chí không bị đuổi theo. Hai người đã đến trạm xe điện ngầm từ sớm và chuẩn bị xong xuôi đồ đạc. Họ bật đèn xe máy lên, chờ Tiểu Hắc và Tiểu Xảo quay lại. Khôn Ca, có kẻ đuổi theo sau. Khôn Ca và Tiểu Chí vặn ga xe máy. Tiếng xe máy gầm lên. Đèn xe trong mưa như một lưỡi dao, tránh né sương mù, lao như một con thú hoang trên đường. Phía sau, kẻ đuổi theo vẫn không chịu bỏ cuộc, tiếp tục nổ súng. Tuy nhiên, họ không thể bắn chúng. Khi xe máy càng đi xa, họ cuối cùng cũng ngừng bắn. Khôn Ca, tôi sợ quá, tôi nghĩ chúng ta sẽ chết ở đây mất. Nói vài câu may mắn đi, nhưng thật sự là rất nguy hiểm. Chúng ta không dừng lại tối nay, cả đêm lái xe tới trạm thu phí cao tốc. Đúng lúc đó, có một chiếc trực thăng. Nào, mau tắt đèn xe đi. Chúng ta phải nhanh chóng tìm chỗ ẩn nấp. Nếu không, sớm muộn gì chúng ta cũng bị trực thăng phát hiện. Nếu bị phát hiện, chắc chắn chúng ta sẽ chết. Phía trước không xa có một ga giò dưới đất. Chúng ta phải ẩn náu ở đó. Mọi người lái xe máy trong bóng tối đến ga giò dưới đất. Giữa đường gặp phải một số xác sống, nhưng tất cả đã bị Tiểu Hắc bắn chết bằng súng bắn đinh. Đèn chiếu sáng của trực thăng suýt nữa phát hiện ra chúng tôi. May mắn là mọi người đã vào ga giò dưới đất kịp thời. Chúng ta sẽ quan sát một chút bây giờ.